When you're planning a case, you're going to have to decide how you're going to prepare it. Are you adding material or do you need to reduce? You know, if you have a crowding case, you're going to reduce a lot more tooth structure to ta sẽ thực hiện việc thêm vào. you have undersized teeth. Hay chúng ta thực hiện việc mài bớt đi. Or maybe you're repositioning something facially, you're going to do an additive case. When there's midline discrepancies, oftentimes you're going to have to break through the contacts to show. Khi mà chúng ta có những cái sự sai lệch về cái đường giữa thì chúng ta cần thiết chúng ta sẽ phải mài qua cái điểm của ta. Or if you're going to have to enhance and increase size, sometimes you have to still go through the contacts to do that. Existing restorations are going to dictate your prep design as well, whether it's a crown that's there or bonding, or fillings, things like that. Decay also will dictate the same thing, as well as your prep shades. If you have a dark prep shade, you may have to remove a little bit more just to get enough thickness of material to block it out. Guides and stents are also critical. You want to make sure you have a preparation index so that you know you're doing it correctly and preparing enough, removing enough tooth structure before you go to make your temporaries or before you send it to the lab. A bite stent also helps you maintain that vertical stability, that vertical dimension of occlusion, so that you can make sure that you're not opening if you're not intending to, or you're keeping it at the same function. And you want to have a provisionalization matrix. That's so you can make your temporaries. So when I do my provisionals, there's a couple different ways you can do them, but these are the three techniques I use commonly. First, I'll place the temporary material into the matrix and seat it on the teeth. And after it takes an initial set, I'll pull the matrix off. And if it stays on the teeth, then I'll just choose to lock them in place. Sometimes I know that going into the case. Other times I may want to spot etch and bond and then cement with a flowable composite. And other times I'll still etch or I'll still bond and use a shrink wrap technique. And whichever method you prefer, you know, and you get good at, that's what I would stick to. But there are other techniques out there. When you get to your cementation, my process is, you know, you obviously have to remove the provisionals first and clean everything up and isolate, but you want to try it in. I try mine in with water. If I have to change shades, then I start looking at considering try-in paste, but I typically like to design my cases such that I don't need to use a different shade cement. I like my color to be reliant upon the ceramic and the underlying tooth structure, not really my cement. If you think about how thin that cement layer is, yes, it can enhance the case, but primarily most of your characteristics and your outcome are going to be from the ceramic. So I like to try it with water. I'll have the patient approve it. Then from there, depending on what type of cement you're using, will dictate how many steps and what steps you take for the restoration and the tooth to get them ready for cementation. Once you do all that, you're going to either cement with a resin adhesive or a self-etching, self-adhesive resin. And whatever cement you choose will determine your workflow and your long-term color stability. Ivoclar has this preparation design guideline for us for thin veneers and thicker veneers, depending on the type of material you're going to use, whether it's a pressable ceramic, add ceramic, or a blend of the two. So you can see here how much or how little reduction is truly necessary to achieve these results. With types of preparations, we have our retentive and our non-retentive. We talked about the various factors that will dictate your prep design.
So a lot of that plays into how retentive your restorations will be. Ideally, we would like to have a retentive prep because it allows for the friction of the restoration against the tooth to give us that mechanical retention. And the cement will provide us that chemical adhesion. So that chemical retention also is important as well. The two combined give us the best and most stable type of bond, and that's that chemomechanical bond. Ideally, we would like to have at least a 6-degree taper for our preparation. However, that's not always often achieved. And that's where we need a good cement to really give us that strong chemical bond. Non-retentive preps are solely reliant on the chemical bond. And that's where sometimes veneers can fall in that category. Dr. Miller, I would, if you could just pause for a minute. We are facing some technical issue with Dr. Wu's mic. So we are done, will help to adjust the mic and then you can go on. Thank you so much. Thank you for understanding. So Ellie, could you help? Yes, please wait a bit. Dạ quý bác sĩ ơi, hiện tại thì ban tổ chức đã nhận được những thông tin là mình đang gặp sự cố về đường truyền âm thanh đó, thì quý bác sĩ vui lòng thông cảm giúp em là mình có thể đợi trong giây lát để em sẽ chỉnh sửa lại phần kỹ thuật đó, rồi mình sẽ tiếp tục chương trình để cho chương trình nó được diễn ra suôn sẻ hơn, được không ạ? Dạ, hiện tại thì mình đang gặp một xíu sự cố về âm thanh, thì quý bác sĩ vui lòng thông cảm giúp để ban tổ chức sẽ chỉnh sửa về lỗi kỹ thuật ạ, và mình sẽ tiếp tục chương trình để cho chương trình diễn ra suôn sẻ hơn ạ. Dạ vâng, hiện tại thì em đã bật lên phần interpretation. Quý bác sĩ vui lòng giúp em chọn vào phần tiếng Việt để có thể nghe được phiên dịch, và chọn tiếng Anh để có thể nghe nguyên bản gốc bằng tiếng Anh ạ. Em xin cảm ơn ạ. Dr. Miller, now you can start the presentation. Okay. Yeah, thank you so much for understanding. Yes, and I apologize. I accidentally clicked one slide ahead, but you were able to see that. So what that last slide talked about was the where your finish line is, where your margin is, and whether it's at the gum line, below the gum line, or above it. And marginal isolation is critically important for the long-term success of your restorations. So it's important that you achieve that isolation. So when we talk about types of veneer cements, we have self-adhesive resin and we have adhesive resin. New universal cements are combining the ability of both of these to give us the best of both worlds. I always recommend selecting a cement based on the procedure you're doing, right? You have to know that before you even start, because that will dictate your material selection and case design. So what kind of restorations and substrates are you going to use? How much bond strength do you need? And is it going to be a retentive or non-retentive preparation? So if you're using a self-adhesive cement, by itself, you want to have very retentive preps, and it'll do a really good job with that.
But if you have non-retentive preps, you're going to want to pair it with a bonding agent, a bonding adhesive to give you that maximum strength from your cement. When we think of doing cosmetic cases, we a lot of times think of just veneers, but oftentimes you may have an extra tooth or an additional, or one of the teeth in there that has a different substrate already on it, whether it's been root canaled and it has a metal post or a fiber post, or maybe it has a crown on it, or maybe we have an undersized tooth, like a lateral, and the other lateral is missing. So therefore we have an implant. So you want to have a cement that can basically bond to anything and any substrate. It's very tedious and frustrating to have to stop in the middle procedure to change cements and change protocols. Resin cements are categorized by how they are polymerized and how they're cured, and also their mechanism of adhesion. So you can have light curing, you can have self-curing, which is chemical curing, or you can have a dual curing cement. With the mechanism of adhesion, it's either going to be adhesive or self-adhesive. Traditionally, or even now, adhesive resins can be more, have more of an involved process. They do require you to prepare the restoration and the tooth structure with a specific primer and or bond. The self-adhesive resin cements do not require you to prepare the tooth. However, depending on which cement you're using, you may or may not have to treat the substrate. Nonetheless, etching, priming, and bonding the tooth structure will always yield a higher bond. Maximally and maximally chroma, they allow you to do this in any way you prefer. They allow you to use your preferred or any preferred bonding technique, and it works well with any major leading bonding adhesive. It does not require you to use a primer on the tooth. I'm sorry, on the restoration. So it's really a true universal when we think about the term universal. It's going to combine both of these steps in a much more simplified way. We're starting to see a lot of manufacturers do the same, but this has been around with Kerr's Maxim Elite and Maxim Elite Chroma. So when we think about etching techniques, we have our self-etch, we have our selective etch, and our total etch. Personally, I prefer selective etch, and that's where we're going to phosphoric acid etch the enamel, and then self-etch the dentin with our universal bonding agent. This study done in 2018 by the Journal of Dental Research shows the shear bond strength to enamel when using universal adhesives in self-etch mode or total etch mode. And as you'll see, OptiBond Universal is significantly higher in its shear bond strength to enamel than the competitors. Even in self-etch mode, it's stronger than doing a total etch technique when using a competitor's bonding agent. However, if you phosphoric acid the enamel, you'll see that you do get a higher bond strength when etching enamel. Ở cả cái cơ chế là chúng ta tự soi mòn hay là soi mòn toàn bộ? The
Trong cái nghiên cứu trong nghiên cứu đó thì chúng ta cũng có cái nghiên cứu về cái độ bền dán ở trên ngà răng. Một lần nữa chúng ta cũng có thể thấy rằng là Optibond Universal giúp chúng ta đạt được cái độ bền dán trên ngà răng rất cao. Chúng ta có thể thấy là tất cả các cái bond hiện nay ở trên thị trường thì đều đạt được cái độ bền dán cao. Tuy nhiên thì Optibond Universal cho chúng ta cái độ bền cao nhất. Chúng ta cùng nói về cái kỹ thuật soi mòn chọn lọc và soi mòn toàn bộ. Thì soi mòn chọn lọc chúng ta chỉ soi mòn ở trên phần men răng thôi. Và kỹ thuật soi mòn toàn bộ thì chúng ta sẽ soi mòn trên cả men răng và ngà răng. Thì việc lực dán của chúng ta đạt được hay không, chúng ta sẽ phải đánh giá nó dựa vào cái việc là nhựa của chúng ta có xâm nhập được vào phần ngà răng và các cái trụ men hay không. Việc chúng ta sử dụng cái kỹ thuật etching toàn bộ thì chúng ta có thể khiến cho việc các cái ống ngà không được lấp đầy hoàn toàn, và điều này thì có thể dẫn tới việc là nhạy cảm sau điều trị cũng như là các cái nguy cơ về lực dán kém. Vì cái kỹ thuật soi mòn chọn lọc thì sẽ giúp chúng ta khắc phục được cái vấn đề này. Cái khả năng nhựa chúng ta có thể xâm nhập được sâu vào trong ống ngà hay không, nó phụ thuộc vào cái góc thấm hay là wetting angle. Cái góc thấm này thì sẽ quyết định là chúng ta có hay là không, có tối thiểu hay là tối đa cái sự thấm của nhựa. Và cái việc nhựa chúng ta không thấm đủ thì có thể dẫn tới những cái nhạy cảm và nguy cơ chúng ta phải làm lại cái phục hình. Ngoài ra thì cái độ dày của cái lớp bond cũng vô cùng quan trọng. Nó sẽ liên quan tới cái việc khi chúng ta gắn phục hình thì veneer của chúng ta có thể đặt được sát khít vào răng hay không. Và thông thường thì cái độ dày của cái lớp bond này có thể dao động từ 3 cho đến 10 micron tùy theo nhà sản xuất. Tôi làm rõ hơn một chút cái ảnh hưởng của góc thấm tới cái sự xâm nhập của nhựa. Nếu chúng ta có cái góc thấm nhỏ hơn 90 độ thì chúng ta sẽ có cái sự xâm nhập tối đa của nhựa. Nếu chúng ta có góc thấm nhỏ hơn, tức là chúng ta tối thiểu là 90 độ, thì chúng ta sẽ có cái sự xâm nhập của nhựa là tối thiểu. Và nếu chúng ta không có cái góc thấm này chúng ta lớn hơn 90 độ thì chúng ta sẽ không có cái sự xâm nhập của nhựa được vào các cái ống ngà. As I mentioned a minute ago, film thickness is very. Như tôi đã nói về trong cái slide trước thì cái độ dày của cái lớp bond nó vô cùng quan trọng. Thì chúng ta có thể thấy được cái sự so sánh độ dày lớp bond ở các cái thế hệ bond phổ biến trên thị trường hiện nay. Cũng có Scott Bond Universal, chúng ta có độ dày khoảng từ 5 đến 10 micron. Ivoclar Adhese Universal, độ dày khoảng 10 micron. Và tốt nhất thì đây chúng ta có Kerr Optibond Universal với độ dàn mỏng của lớp bond là khoảng 5 micron. Tất nhiên thì cái việc độ dày của cái lớp bond này thì sẽ phụ thuộc vào cái kỹ thuật của chúng ta khi chúng ta đặt cái lớp bond. Và khi mà cái độ dày của lớp bond này quá nhiều thì có thể dẫn tới cái việc là
phục hình của chúng ta không đặt được sát kít lên mô răng. Cái bond của Kerr này thì còn có một cái chế độ, đó chính là nó có thể tự trùng hợp, đó là chế độ gọi là dark mode, và do đó thì nhờ cái chế độ này thì chúng ta không cần thiết phải chiếu đèn cái lớp bond này, và chúng ta có thể đạt được cái độ dàn mỏng tối đa của lớp bond. Đây là cái hướng dẫn sử dụng của hãng Ivoclar khi chúng ta sử dụng cái vật liệu gắn gắn veneer của họ. Points of interest that make it different or make it different than Max and Elite is you have to apply a separate primer. Và với cái hãng Ivoclar này hay là nhiều những cái hãng gắn veneer khác trên thị trường thì chúng ta sẽ cần phải làm theo một quy trình tương đối phức tạp. Chúng ta phải sử dụng những cái loại primer cũng như là bond nhất định để chúng ta có thể phù hợp với quy trình. Và điều này là bắt buộc. Tuy nhiên thì với cái bond universal của Kerr thì chúng ta không cần thiết chúng ta phải áp dụng quá cứng nhắc cái quy trình như vậy. Chúng ta có thể thấy ở đây chúng ta cần phải đặt các cái loại primer khác nhau. Chúng ta cần phải light Q chiếu đèn để trùng hợp lớp bond. Chúng ta cần phải sử dụng glycerin, fluor protect. Chúng ta sẽ tốn thời gian cũng như vật liệu hơn khi chúng ta sử dụng những cái hệ thống quy trình phức tạp như vậy. Đây là cái hướng dẫn gắn veneer của 3M. Và chúng ta có thể thấy là cái quy trình này khá là phức tạp, và khi mà chúng tôi dùng cái quy trình này thì chúng tôi phải đọc lại khá là nhiều lần cái hướng dẫn sử dụng này. Mà chúng ta cũng phải sử dụng nhiều cái loại primer khác nhau. Chúng ta cũng phải sử dụng, chúng ta bắt buộc phải sử dụng upper single bond plus trên răng và trên phục hồi. Và trong cái hướng dẫn sử dụng này thì chúng ta lại không được chiếu đèn cái lớp bond. Đây là điều rất là quan trọng. Chúng ta khi chúng ta chiếu đèn thì chúng ta đã phải sử dụng 20 giây chiếu đèn và 30 giây để chiếu sau cùng. Và chúng ta có thể thấy là khi mà cái điều này nhân lên với rất là nhiều răng thì chúng ta sẽ rất là tốn thời gian cũng như là vật liệu. Thì chúng ta đã có Maxen Eli Universal của Kerr. Thì đây là cái loại xi men được coi là tối giản cái quy trình hồi của chúng ta. Chúng ta có thể thấy đây là cái tờ hướng dẫn sử dụng của Maxen Universal. Chúng ta không cần phải sử dụng cái loại primer nào. Chúng ta có thể chiếu đèn hoặc không chiếu đèn lớp bond. Chúng ta chỉ cần 2 giây để chiếu từng điểm và 10 giây để chiếu sau cùng cho mỗi răng. To allow you to remove the gross cement, and you have a 10-second final cure for each tooth. This makes the process a lot quicker and a lot easier. Chúng ta thấy quy trình này thì rõ ràng là nhanh gọn và tiết kiệm thời gian hơn rất nhiều so với những quy trình khác. Chúng ta cũng có cái hệ thống Maxen thì không chứa những cái amine 3 để khởi phát cái quá trình trùng hợp. Do đó thì chúng ta có cái sự ổn định màu sắc tốt hơn các cái thế hệ trước đây. Và rõ ràng với cái quy trình này, quy trình đơn giản hóa này thì chúng ta tốn ít thời gian và những cái vật liệu cần thiết hơn. This one's to do everything, and sometimes when I'm doing my veneers in the front, we're maybe doing 10 or 12 units, but I may have some curve I'm doing. Thì trong cái quy trình mà tôi làm veneer thì đôi khi chúng ta sẽ phải làm cả những cái chụp nữa. Thì khi đó thì bởi vì là cái phục hồi chúng ta đã có cái sự lưu giữ rồi thì chúng ta thậm chí chúng ta không cần phải bond, chúng ta chỉ cần
chúng ta không cần xử lý cái phục hồi của chúng ta chỉ cần cho xi măng thôi. Light colored only resin cement, and you're cementing as they're coming out, and you're cementing a straight cement inlay or a online veneer. I do a lot of those. Và cái quy trình này chúng ta có thể rất là tùy biến khi cái phục hồi chúng ta thay đổi, như là onlay, inlay. Chúng ta chỉ cần quyết định là lực dán chúng ta cần bao nhiêu, và khi đó chúng ta sẽ cần phải quyết định xem chúng ta có cần sử dụng thêm primer ở trên cái phục hồi không. Và thời gian thì là vô cùng quan trọng, chúng ta không thể mua được thời gian. Do đó thì với cái quy trình chúng ta càng tối giản bao nhiêu thì chúng ta sẽ càng tiết kiệm được thời gian bấy nhiêu. Một cái yếu tố tôi rất muốn nói về cái xi măng Maxim Eli Chroma này, đó là chính là cái từ chroma. Thì trước đây thì chúng ta chỉ có cái loại Maxim Universal thôi, và nó không có chữ chroma này. Thì chroma này là biểu hiện của một cái cải tiến của cái vật liệu này, đó là chúng ta có cái chất chỉ thị màu. Thì ban đầu cái xi măng này khi mới bơm ra nó sẽ có màu hồng, và cái màu này sẽ nhạt dần khi cái xi măng chuyển sang trạng thái gel, và sẽ biến mất cái màu hồng này, chuyển thành màu răng chúng ta đông cứng hoàn toàn. Và cái chỉ thị màu này giúp chúng ta biết được là thời gian chúng ta khi nào chúng ta có thể làm sạch cái xi măng một cách an toàn. Với cái hội đồng cố vấn nha khoa trên cái trang Dental Advisor thì nó đã chấm cái xi măng Maxim Eli Chroma này với điểm số là 96%. Và những cái chỉ thị màu này thì nhận được những cái sự đánh giá rất là tích cực. Và nhiều người thì lo sợ về cái việc là chúng ta sử dụng cái việc xi măng tự dán này thì nó có ảnh hưởng đến cái độ bền dán của chúng ta hay không. Thì trong cái quá trình thực hành của tôi thì tôi không gặp bất kỳ một cái vấn đề nào liên quan đến cái việc là mất lực dán ở cái xi măng này. Và chúng ta cần phải lưu ý rằng là cái đầu trộn của cái hãng này thì nó là một cái đầu trộn riêng, nên chúng ta cần phải lưu ý sử dụng đúng cái đầu trộn để chúng ta có thể đạt được cái độ trộn lẫn giữa hai cái ống một cách tốt nhất và nó đúng tỷ lệ nhất. Khi chúng ta nhắc đến cái độ bền dán của cái xi măng dán hay là xi măng tự dán, chúng ta có thể so sánh giữa cái lực dán của Optibond Universal NX3 với Optibond Universal Maxim trên ngà răng và trên men răng. Thì chúng ta có thể thấy là lực dán trên ngà răng cũng như là men răng thì rất là cao. Nghiên cứu này thì chỉ ra cái độ bền dán của xi măng khi mà được sử dụng với cái loại bond mà được hãng đề xuất. Thì khi mà Maxim Eli kết hợp với cả Optibond Universal của Kerr thì chúng ta đạt được cái độ bền xé là cao nhất khi so sánh với các cái hãng khác nhau. Chúng ta sẽ cùng chuyển qua một số những cái cây lâm sàng. Chúng ta hãy cùng tới cái bước đầu tiên là chúng ta thiết kế cái việc chúng ta sửa soạn. Thì đây là một ca được chuyển tới tôi bởi một bác sĩ chỉnh nha. Thì bệnh nhân này có một cái răng đã được chữa tủy. Răng này thì đã bị đổi màu.
She had generalized decay in between all of her teeth. Và bệnh nhân này thì có cái vấn đề là bệnh nhân có rất là nhiều những cái sâu răng ở vùng kẽ. She was unhappy with the Và cái nhu cầu của bệnh nhân là bệnh nhân đang không có hài lòng với cái màu sắc răng hiện tại của mình. This is when you look closer, you can see she's got a lot of crowding on the mandible. Thì khi nhìn gần lại thì chúng ta thấy là bệnh nhân có những cái chen chúc rất là nhiều ở vùng răng dưới. So finish line for restorations, we need to be very cognizant of where those teeth are coming in contact, because we don't want them hitting at the cave of surface margin that we have, occluding on enamel or occluding on the stem. On the occlusal views, we have a temporary filling within this canine. Ở cái hướng nhìn từ phía mặt nhai thì chúng ta có thể thấy là bệnh nhân này đã có rất là nhiều những cái phục hồi và đã có rất là nhiều phục hồi ở các cái vùng kẽ răng. Upon closer inspection, you can see we have a deposit bonding. Nhìn gần hơn nữa, chúng ta thấy là bệnh nhân đã có cái bối trám composite ở vùng rìa cắn và chúng ta cũng đã có những cái vùng viêm nhiễm ở vùng cổ răng, vùng viêm lợi ở vùng cổ răng. Thì đây sẽ là cái vấn đề chúng ta cần lưu ý khi chúng ta điều trị veneer với bệnh nhân này. Ở bệnh nhân này thì tôi cũng đã tiến hành là chụp một cái set những cái phim tại chỗ toàn bộ khung hàm cũng như là phim cone beam CT. Bệnh nhân có rất là nhiều những cái sâu kẽ và tôi thì không muốn là cái veneer của tôi sẽ nằm ở trên những cái mối trám này. Tôi muốn là veneer thì phải được nằm ở trên mô răng. Thì ở những bệnh nhân này thì tôi sẽ ưu tiên sử dụng những cái dạng như là veneer 3/4, chụp 3/4 hoặc là cái chụp toàn bộ. Nhưng mà thiết kế mỏng cái dạng veneer. Đây là cái mẫu mock-up của chúng ta được làm với cả cái mẫu scan, mẫu mock-up số hóa. Tôi đã làm những cái những cái mẫu bằng silicon. Chúng ta có thể làm phục hình tạng, những cái dấu chỉ cho răng cửa cũng như là cái dấu hướng dẫn khi chúng ta sửa soạn. Đây là cái kỹ thuật mà các bác sĩ thường sử dụng. Tức là chúng ta sẽ sử dụng cái phục hình tạng để chúng ta sẽ mô phỏng lại cái hình thái răng sau này. Sau đó thì chúng ta sẽ sửa soạn trực tiếp trên cái mẫu mock-up đó ở trên miệng. Và cái việc sửa soạn này thì sẽ giúp cho chúng ta là chỉ phải sửa soạn tối thiểu những cái phần cần thiết. Sau khi chúng ta đã đánh dấu những cái vị trí chúng ta cần sửa soạn rồi, chúng ta sẽ tiến hành là hoàn tất cái sửa soạn bằng cách là chúng ta sẽ quyết định là chúng ta sẽ có thể loại bỏ những cái phục hồi cũ hay không, hay là chúng ta muốn loại bỏ thêm những cái phần sâu vùng kẽ hay là hạ mặt nhai. Ở bệnh nhân này thì tôi đã làm 10 cái răng tạng nối với nhau và được gắn bằng cái bond universal và khóa với nhau, khóa vào mô răng. Bệnh nhân này được đeo cái hàm này trong vòng 3 tuần đến 4 tuần. Sau 1 tuần thì bệnh nhân quay lại tái khám.
Và ở cái thời điểm này thì tôi sẽ tiến hành quét hoặc là ghi lại cái dấu khi bệnh nhân đang đeo cái răng tạm này để chúng tôi có thể gửi cho lab để lấy được cái thông tin về hình thể của răng. Và đây là cái phục hồi sau cùng sau khi chúng ta đã gửi những cái dấu cho lab, thì lab sẽ mô phỏng lại cái hình thể răng của răng tạm. Và đây là cái phục hồi sau cùng. Đây là kết quả sau khi chúng ta gắn phục hồi. Chúng ta có thể thấy là bệnh nhân có những cái contour đẹp hơn và cái mô lợi cũng lành mạnh hơn. Chúng ta không còn thấy cái phần mô viêm ở cái vùng răng 21 nữa. Đây sẽ là cái quy trình mà khi chúng ta gắn răng gắn veneer với cả mắt sen Elichroma. Bệnh nhân này tới với cái răng 31 thì bị gãy và lộn ngà. Chúng ta sẽ tiến hành là sau màu. Sau đó thì tôi tiến hành sửa soạn và làm răng tạm. Khi này thì tôi chỉ bond với cả bond universal bằng cách là bond điểm, và tôi gắn bằng cái composite Speculite Ultra Flow. Thì cái việc mà chúng ta bond điểm sẽ giúp chúng ta là cái phục hình tạm của chúng ta có thể được lưu giữ một cách tương đối ở trên mô răng. Đây là cái quy trình mà khi tôi gắn cái veneer này. Thì the shear bond strength with dentin when using OptiBond Universal is high when you do not phosphoric acid etch. So in this situation, thông thường thì nếu mà với cái veneer thì tôi sẽ sử dụng cái kỹ thuật là total etch, bởi vì chúng ta hoàn toàn là trên men. Tuy nhiên thì đây là cái trường hợp mà bệnh nhân này có cái phần lộ ngà và chúng ta sử dụng universal bond universal. Do đó thì chúng ta chỉ cần etching chọn lọc thôi. And then I did the full cure for 10 seconds. Chúng ta sử dụng tech Q 2 giây, chúng ta chiếu điểm 2 giây, sau đó thì chúng ta loại bỏ cái chất gắn dư và cuối cùng là chúng ta tiến hành làm sạch. Tôi sẽ nói một chút về cái việc sửa soạn tối thiểu với cả veneer xứ. Đó là trong cái trường hợp mà chúng ta sẽ đánh giá cái ca đó, chúng ta xác định đó là cái ca mà chúng ta cần phải thêm vào thay vì là mài bớt đi, chúng ta sẽ sửa soạn cái việc là chúng ta sửa soạn tối thiểu. Như là bệnh nhân 14 tuổi, bệnh nhân nữ 14 tuổi. Bệnh nhân thì có một cái bệnh nhân không có răng. Bệnh nhân có một cái khiếm khuyết là không có răng. Không có vùng răng hàm nhỏ cũng như là vùng răng cửa hàm dưới. Và bệnh nhân có một cái khớp cắn lại 3 dạng. Và cái khớp cắn này thì có khả năng gây sang chấn khớp cắn. Chúng ta cứ thấy là bệnh nhân này đã từng trải qua cái chỉnh nha rồi, và chúng ta thấy những cái vết xước ở trên men. Và đây là cái hình ảnh mà sau khi tôi sửa soạn thì các bạn có thể thấy là tôi sửa soạn rất là bảo tồn, gần như chúng ta không thấy có đường hoàn tất. Toàn bộ cái phần xìa cắn ta được giữ nguyên. Chúng ta chỉ cần làm nhẵn các cái bề mặt thôi.
Chúng ta tiến hành sau màu. Our shades are fixed. We take a tissue reference. So this has the lab exactly for tissue before we retract it. And in this Tôi sẽ lấy một cái dấu antinat để ghi lại cái mô mềm của bệnh nhân. Trước khi tôi tiến hành là chúng tôi đặt cái patch collar. Sau đó thì tôi tiến hành là đặt cái patch collar và chúng tôi sẽ lấy dấu bằng silicone. Và ngoài ra thì trường hợp này tôi cũng có quét một cái dấu digital. Sometimes they don't take the tissue and displace it enough for these situations when you're doing a process. Thì chúng ta biết là cái dấu kỹ thuật số thì nó sẽ có một số nhược điểm là đôi khi nó không thể lấy được những cái đường hoàn tất sâu ở dưới lợn. Do đó thì trường hợp này tôi sẽ kết hợp cả hai. Tôi lấy cả một cái dấu cơ học bằng silicone. Đây là cái mẫu hàm của bệnh nhân được lên giá khớp. Và chúng tôi làm, đây là cái kết quả khi chúng tôi làm 4 cái veneer ở răng cửa. Trường hợp này thì tôi sử dụng cái kỹ thuật Total Edge do là chúng ta edge trên men sử dụng với Optibond Universal. Ngoài ra thì tôi cũng tiến hành nâng khớp ở cái vùng răng hàm bằng composite. Bạn có thể thấy cái sự sát kít của cái phục hồi ở trên mô răng. Đây là 2 tuần sau theo dõi. Theo dõi sau 1 năm. This is a situation where orthodontists refer patients to me because they have undersized lateral incisors. Đây là trường hợp mà tôi được chuyển bởi một bác sĩ chỉnh nha, bởi vì bệnh nhân có cái răng cửa bên nhỏ. Bệnh nhân này chúng ta thấy là bệnh nhân có cái mamelon khá là rõ do là cái răng còn trẻ. Và ở những cái trường hợp mà chúng ta không sửa soạn, chúng ta cần phải mài chỉnh cái mamelon này. Đây là cái sửa soạn của tôi. Thì gần như là tôi chỉ có làm móng cái răng này thôi và hạ đi những cái mamelon. Tôi chỉ đánh bóng cái bề mặt răng. Tôi không cần phải mài thêm bất cứ cái thành phần tổ chức nào của răng khác nữa. Trường hợp này tôi cũng sử dụng cái kỹ thuật Total Edge. Bạn cũng có thể thấy là sau khi gắn thì chúng ta thấy cái đường viền lợi nó không bị tổn thương do cái việc chúng ta vệ sinh chất gắn khá là đơn giản. Đây là hình ảnh sau 1 năm. Chúng ta thấy là bệnh nhân có cái sự tái phát chỉnh nha. Bệnh nhân có một cái khớp cắn hở. Ba năm sau thì bệnh nhân quay lại. Khi này chúng tôi sẽ tiến hành chỉnh nha bằng Invisalign. Thì bệnh nhân này chúng ta có thể thấy là bệnh nhân có những cái nhiễm màu khá là nặng. Tuy nhiên thì cái màu sắc của veneer vẫn rất là tốt do cái veneer của chúng ta rất là sát kít và chúng ta không có những cái dấu hiệu của cái sự vi thấm. Nhắc đến cái sự ổn định của màu sắc thì đây là một yếu tố rất là quan trọng khi chúng ta lựa chọn cái xi măng để chúng ta gắn veneer. Bệnh nhân này đến với chúng tôi khi mà bệnh nhân đã có những cái veneer trước đó rồi. Và bệnh nhân này thì chúng ta thấy là có những cái sự đổi màu của veneer. Bệnh nhân thì không muốn đến với nha sĩ để nhận được cái hàm răng tối màu như vậy. Và cũng có thể thấy bệnh nhân có cái cởi hở lợi một chút nên chúng tôi tiến hành là điều chỉnh cái đường viền lợi cũng như là thay thế cái veneer.
yellowed over time, and that's due to the cement that was used at the time of cementation. And then here's our final new core veneers on the right. Và chúng ta thấy được sự thay đổi màu sắc khi chúng ta thay cái veneer cũ bằng cái veneer mới. When we removed the existing ceramic restorations, this is what I was left with. So they were already significantly over veneer, and there's nothing I Thì sau khi tôi gỡ bỏ những cái veneer cũ thì có thể thấy là những cái răng này được mài chỉnh khá là nhiều. Gần như là chúng ta bị mài quá mức. Do đó thì ở những trường hợp này tôi sẽ sử dụng những cái xi măng có cái tính chất là lưỡng trùng hợp để có thể đảm bảo được cái sự trùng hợp tối đa của cái xi măng. Đấy, nhớ lại rằng là khi trong những cái nghiên cứu về y văn thì khi mà chúng ta sử dụng những cái chất gắn dual coring lưỡng trùng hợp thì chúng ta có cái nguy cơ là bị đổi màu. Do nó có các cái thành phần khởi phát trùng hợp có thể gây đổi màu. Tuy nhiên thì với những cái chất gắn mới hiện nay thì chúng ta có những cái hệ thống như là của Kerr, chúng ta không có cái sự đổi màu đó. Thì ở bệnh nhân này tôi có đánh giá những cái nụ cười, cho bệnh nhân cười nhiều lần để tôi đánh giá cái đường cười, cũng như là sử dụng cái giá khớp lên cung mặt để chuyển vào giá khớp. temporary smooth margin so that you have optimum gum health. This was the day I put them in, so their gums are a little irritated because of how deep her original veneers were. Chúng ta có thể thấy là ở cái giai đoạn làm răng tạm thì cái đường viền lợi có hơi viêm một chút, do là cái phục hồi cũ của chúng ta là nằm ở dưới lợi khá là sâu. Đây là cái ảnh bệnh nhân tái khám lại sau 3 năm. Như vậy thấy là bệnh nhân có cái đường viền lợi rất là khỏe mạnh và cái khả năng bền màu sắc thì rất là tốt. Chúng ta nhìn ở mặt nhai chụp, chúng ta thấy không có cái sự nhiễm màu ở đường viền của phục hồi. Nghĩa là chúng ta có cái rìa của phục hồi rất là sát kít với mô răng. Và đây là cái yếu tố rất là quan trọng khi chúng ta muốn đánh giá cái độ bền theo thời gian của veneer. Chúng ta không bị hở cái rìa của phục hồi. So having a simplified workflow allows us to see multiple units of veneers at one time using maximum universe. Chúng ta có thể thấy cái tác dụng của cái quy trình tối giản hóa cho phép chúng ta gắn được rất là nhiều veneer cùng một lúc với cả cái Maxim Eli Universal. Bệnh nhân này có 6 cái veneer được làm từ khi bệnh nhân còn là thiếu niên, và chúng ta có thể thấy là sau một thời gian thì bệnh nhân có những cái đổi màu ở vùng rìa của phục hồi. Thấy là cái phục hồi này tương đối là dày và nó làm thay đổi cái contour thực sự của răng. Đây là cái hình ảnh mà ngay sau khi tôi gắn cái phục hồi, ngay sau khi tôi loại bỏ cái chất gắn dư, làm cái lại 6 cái veneer từ răng nanh này đến răng nanh bên kia. Và tôi đã thay đổi cái đường viền bên ngoài của răng một chút, là giảm cái đường viền đó đi và nó trở nên tự nhiên hơn. Chúng ta cũng có thể nhìn thấy trên cái trên cái hình ảnh từ mặt nhai này thì chúng ta thấy là veneer có cái sự hòa trộn với cái mô răng và chúng ta không nhìn thấy có cái yếu tố, cái sự hở của cái phục hồi nào ở đây cả. Hình ảnh theo dõi sau 1 năm, chúng ta cũng có cái lợi rất là khỏe mạnh, nó không có cái sự ngấm màu hay đổi màu nào ở vùng rìa của phục hồi.
And again, we have excellent marginal integrity and scale. Em cũng thấy là ở vùng rìa, nhìn từ phía rìa cắn xuống thì chúng ta cũng không có những cái sự đổi màu. And this is her smile out of the ear. Những cái hình ảnh đường cười của bệnh nhân. This patient presented for one veneers, 6-person veneers. She had a finding on her front two teeth that had routinely come off, and she was uncomfortable with. She also had a previous habit of. Đây cũng là một ca bệnh nhân đã được làm veneer thì lúc trước đó. Tuy nhiên thì các cái veneer này bị rơi sau một thời gian. Bệnh nhân cũng không hài lòng với cái màu sắc ban đầu của cái veneer cũ. Do đó thì đây sẽ là cái ca mà tôi lại làm 6 cái veneer. Đây là hình ảnh ngay sau khi tôi gắn cái veneer. Đây là cái hình ảnh ngay sau khi gắn. Ta thấy là cái đường viền lợi nó không bị tổn thương quá nhiều khi mà chúng ta chỉ lấy cái chất gắn dư rất là nhẹ nhàng. Bệnh nhân này đã chuyển đi chỗ khác và tôi không theo dõi được bệnh nhân này cho đến 3 năm sau khi bệnh nhân quay lại. Và bạn có thể thấy là cái sự lành mạnh của cái mô lợi như thế nào. Gần như chúng ta không thấy có cái sự đổi màu nào ở cái vùng rìa, mặc dù là đường hoàn tất chúng ta nằm khá là cao. Tất nhiên là trong những cái trường hợp này thì cái sự vệ sinh, cái khả năng tự vệ sinh của bệnh nhân rất là quan trọng. Một lần nữa chúng ta cũng nhìn từ phía mặt nhai xuống, ta cũng thấy là những cái phục hồi rất là sát khít và chúng ta không có cái sự hở. Ở trường hợp này thì tôi tiến hành là ở những cái hai vị trí răng nanh thì tôi chuyển cái hướng dẫn lên trên xứ. Do vậy thì tôi làm cái phục hồi nó lấn vào phía mặt trong hơn. Đây hình ảnh theo dõi sau 3 năm. Maxim Eli Universal thì cho chúng ta cái khả năng rất là linh động để chúng ta có thể dán lên các cái vật liệu khác nhau cũng như là che màu. Chúng ta thường gặp những cái trường hợp mà chúng ta cái bệnh nhân có những cái chốt hay là sau những cái chốt đúc sau khi chữa tủy hay bệnh nhân implant thì đây là những trường hợp rất là khó bởi vì chúng ta cần thiết phải che màu và cái việc che màu này cũng phụ thuộc rất là nhiều vào cái khả năng che màu của xi măng. Thì đây là một cái ca khá là đặc biệt, tức là bệnh nhân đã có cái ung thư não ở giai đoạn cuối. Bệnh nhân chỉ muốn là tôi có một cái răng đẹp hơn. Trước đó thì bệnh nhân đã từng được chỉnh nha nhưng mà bị tái phát và các răng khớp khểnh trở lại. Bệnh nhân cũng có tiền sử là chấn thương một cái răng số 8 với cả một cái phục hồi chốt đúc bằng kim loại. Chúng ta thấy là bệnh nhân có cái tái phát chỉnh nha, các răng chen trúc cũng như là có khe hở, khe thưa giữa răng cửa giữa và răng cửa bên. Thì đây là những cái trường hợp khá là khó bởi vì chúng ta cần phải sửa lại những cái trục răng này. Do đó chúng ta cần thiết kế cái sửa soạn khác một chút. Để làm sao chúng ta vẫn phải giữ được cái yếu tố để chúng ta dán dính.
almost every tooth is a different color. Thì thông thường thì khi chúng ta so màu thì chúng ta chỉ cần một cái màu cơ bản thôi. Tuy nhiên thì trường hợp này khá là khó, là mỗi răng gần như có một màu khác nhau. Và để chúng ta có thể để cái xưởng kỹ thuật viên có thể làm được cái màu đều nhau thì chúng ta sẽ cần cái khả năng che màu tương đối tốt của xi măng. Là cái hình ảnh răng tạm, các răng tạm được nối với nhau từ răng nanh bên này đến răng nanh bên kia. Các răng này cũng được khóa vào răng, cũng như là sử dụng bon điểm universal. Và đây là cái phục hồi sau cùng. Tôi cũng sử dụng cái kỹ thuật Total S với Optibond Universal. Và vì là cái khả năng dán của Optibond Universal lên được cả kim loại, cho nên là ở cái vị trí cái răng có cái chốt kim loại tôi cũng không lo lắng cái việc chất lượng dán. 2 năm sau chúng ta thấy là chúng ta có cái sự ổn định màu rất là tốt, đường viền lợi cái khỏe mạnh. Và chúng ta ở đây chúng ta chỉ dùng có một cái vật liệu thôi. Tuy nhiên ở trên một cái nền các cái màu răng khác nhau, cũng như là có những cái phục hồi bằng kim loại, nên là cái việc khả năng che màu, lựa chọn vật liệu cũng như là khả năng che màu của xi măng thì là rất quan trọng để chúng ta có thể đạt được cái độ đồng đều của màu sắc ở trên phục hình sau cùng. Đôi khi thì chúng ta cần phải làm những cái composite veneer. Thì đôi khi là chúng ta cũng phải làm những cái phục hồi composite ở trên miệng, hay là chúng ta có những cái trường hợp chúng ta phải dán những cái mắc cài lên trên cái sứ. Bệnh nhân này cũng là một bệnh nhân thiếu răng bẩm sinh. Bệnh nhân có một cái khớp cắn nặng đa giả, cũng như là khớp cắn sang chấn. Và có một cái khiếm khuyết là cái răng nhỏ. Thì cái việc phục hồi cái răng này thì sẽ giúp cho cái khả năng cái khớp cắn của bệnh nhân tốt hơn. Bệnh nhân này sẽ chỉnh nha, cho nên là tôi sẽ tiến hành làm những cái composite veneer và nâng khớp ở vùng răng hàm. Thì sau 5 năm thì bệnh nhân quay lại với một cái răng bị rơi. Thì ở trường hợp này thì tôi ban đầu là tôi tiến hành là đắp composite thôi, nhưng sau đó thì cái răng này bị rơi và tôi đã tiến hành là gắn lại cái răng này bằng cách là tôi chỉ cần thổi cát cái bề mặt của phục hồi, sau đó là làm sạch cái phần chất gắn cũ. Tôi sử dụng cái Ivo Clean để làm sạch cái lõi bên trong của cái veneer composite. Thì ở trường hợp này tôi có sử dụng thêm Optibond Universal để xử lý thêm cái bề mặt của cái veneer này. Tuy nhiên thì cái này cũng chỉ là lựa chọn của tôi thôi. Thực ra thì nó không cần thiết. Đây là cái phương pháp gắn của tôi.
sử dụng cái băng Teflon để có thể cách ly cái răng khi chúng tôi tiến hành thuần cắt. Tôi tiến hành là soi mòn bằng axit phosphoric trong vòng 15 giây. Sau đó thì tôi rửa lại với nước trong vòng 10 giây và thổi khô trong 5 giây. Tôi tiến hành bôi bon Optibond Universal và sử dụng cái động tác là cọ lên bề mặt trong 20 giây. Chúng ta có thể chiếu đèn hoặc không. Sau đó thì chúng ta tiến hành là gắn, đưa xi măng vào trong veneer và chúng ta sẽ tiến hành là đặt vào răng. Và sau đó thì tôi tiến hành là quang trùng hợp. Thì đây ở vì trường hợp này chúng ta tôi muốn sử dụng cái việc quang trùng hợp thôi, nhưng mà cái xi măng của ta hoàn toàn có thể tự đông cứng. Lý do mà tôi không không chiếu lưỡng trùng hợp, không chiếu đèn cái bon. Là lý do mà tôi không có chiếu đèn bởi vì là tôi muốn là cái bon của tôi nó không dính lên trên các cái răng lân cận và tôi có thể làm sạch dễ dàng. Đây là cái hình ảnh sau cùng. Tôi kiểm tra lại khớp cắn. Bệnh nhân thì vẫn đang trong cái lộ trình chỉnh nha. Bệnh nhân vẫn có thể đeo được những cái aligner bình thường. Đây là những cái quan điểm của tôi khi tôi sử dụng cái dòng những cái xi măng mà Universal này. Thì thông thường thì phần lớn những cái phục hồi mà tôi thực hiện thì nó đều bằng cái sứ toàn bộ là imax hoặc là zirconia, có lõi là zirconia. Tuy nhiên thì đôi khi thì tôi sẽ phải gắn nó lên trên những cái kim loại, cái sứ, những cái phục hồi sứ hay là cả những cái chốt sợi nữa. Và cái việc tôi sử dụng một cái thế hệ xi măng mà đa dụng như thế này thì tôi không cần thiết phải thay đổi cái quy trình của mình. Tôi chỉ cần một cái loại xi măng thôi. Tôi đã có thể sử dụng cho tất cả những cái quy trình này. Thì điều này làm cho cái quy trình làm việc của tôi trở nên đơn giản hơn, hiệu quả hơn. Nó cho phép tôi làm những ca phức tạp với một cái cách đơn giản và đạt được cái hiệu quả rất là tốt. Một cái lý do nữa là cái bon Universal này thì cái xi măng Universal này thì cho phép tôi sử dụng bất kỳ cái loại bon nào trên thị trường. Và việc này thì làm cái quy trình tôi trở nên dễ dàng hơn rất nhiều. Tôi rất là thích cái dòng Maxen AI bởi vì nó rất là dễ sử dụng, dễ dàng cho tôi trong việc là loại bỏ những cái chất gắn dư. Và đặc biệt là khi mà tôi gắn cái chất gắn này lên trên cái răng implant thì cái việc chỉ thị màu thì giúp chúng tôi là loại bỏ cái chất gắn dư dễ hơn. Thì với tôi thì cái việc tôi chuyển cái xi măng mà tôi dùng sang cái dòng Universal thì sẽ giúp tôi rất là nhiều. Đó là đầu tiên là chúng tôi có thể đơn giản hóa cái quy trình gắn dính của mình. Tôi không cần phải làm quá nhiều bước khi trên lâm sàng nữa.
hay là cái việc tôi phải mất nhiều cái chi phí cho vật liệu. Và cái việc chỉ sử dụng một cái dòng xi măng cho tất cả các cái quy trình của tôi thì giúp tôi tiết kiệm cái chi phí, đặc biệt là trong cái thời điểm Covid này. Thì khi trong cái thời điểm Covid này thì cái chi phí điều trị cũng như là những cái chi phí cho cái đồ bảo hộ cá nhân thì tăng cao. Do đó thì việc mà chúng ta lựa chọn những cái quy trình tối giản giúp chúng ta tiết kiệm vật liệu thì sẽ tránh cho việc là chúng ta bị chi phí quá nhiều cho những cái vật liệu mà chúng ta cần thiết cho điều trị. Ngoài ra thì cái việc giảm cái thời gian trên ghế của bệnh nhân thì cũng làm giảm những cái nguy cơ phơi nhiễm với cả Covid-19. Tôi xin gửi lời cảm ơn tới những đồng nghiệp đã tham gia trong cái webinar này của tôi ngày hôm nay. Và sau đây thì chúng ta sẽ tới với cái phần trả lời những cái câu hỏi thắc mắc mà các bạn đặt ra trong cái buổi webinar vừa rồi. And we're going to open it up to questions. Bây giờ chúng ta sẽ chuyển qua cái phần hỏi và đáp. Yeah, thank you so much for your presentation, Dr. Miller. Thank you. It's my pleasure. Yeah. Dạ vâng, thì em xin cảm ơn bài chia sẻ của Dr. Miller và cảm ơn bác Như Vũ đã hỗ trợ chuyển ngữ cho chương trình của mình ạ. Thì tiếp theo chương trình thì mình sẽ qua phần Q&A và quý bác sĩ cũng đừng quên là mình đang có chương trình đặt 3 câu hỏi. Mình đang có chương trình là nếu bác sĩ nào đặt những câu hỏi và được Dr. Miller chọn là 3 câu hỏi hay nhất thì mình sẽ có cơ hội nhận được những phần quà vô cùng giá trị. Và hiện tại thì em cũng đang thấy là trong một Q&A của mình cũng khá là nhiều câu hỏi rồi ạ. Thì em xin phép là mời bác Như Vũ và Dr. Miller sẽ bắt đầu cho cái phần Q&A của mình luôn ạ. Hello Dr. Miller, now you can start the Q&A session. Hello? Can everybody still hear me okay? Yeah, Can you hear me now? Perfect. Okay, so let's get started with the first question. Doctor, one doctor asked you, could you explain more about the dark mode curing technique? Yes. So with the dark mode curing technique, the cement, maximally chroma and maximally universal, they have a universal catalyst. So it will do a chemical cure of any major manufacturer's bonding agent. So you do not have to actually light cure the bond if you're worried about film thickness, or you're concerned that maybe your curing light will not reach the area you're trying to cure. So you can rest assured and be confident that the maximally chroma universal will cure the bond with their universal catalyst. So other bonding agents that do that, you have to use either a catalyst or you have to use their bond and with their cement. So this dark mode is applied to bond or the cement? Also the cement? Well, the cement will auto-catalyze, and what the dark mode means is that it will cure the bond in a situation where light cannot reach it. So dark mode is more so referring to, because it's a dual cure cement, it will cure. Dark mode more so applies to the cement will also cure the bond as well. And I will translate to Vietnamese. Thì bác sĩ có trả lời là cái chế độ mà cái khả năng dark mode curing, tức là cái khả năng trùng hợp ở trong cái bóng tối của cái vật liệu, thì nó giải thích là thông thường thì với cái bonding và primer của các hãng khác thì chúng ta cần phải có một cái quy trình là chúng ta chiếu đèn trùng hợp. Với cái loại bond universal của Kerr thì chúng ta không cần thiết phải chiếu đèn, và chính bản thân cái xi măng sẽ có cái tinh thể để giúp hỗ trợ cho cái việc là cái bond của chúng ta, khi chúng ta cái xi măng tiếp xúc với cái bond thì nó sẽ giúp là trùng hợp cả cái thành phần bond
Do đó thì chúng ta sẽ không cần thiết phải chiếu đèn. Thì điều này cũng sẽ hỗ trợ cho chúng ta trong cái việc là khi chúng ta chiếu đèn trước ấy, thì có khả năng là cái vật liệu, cái lớp bon của chúng ta không đủ mỏng, để do đó là nó sẽ gây ra cái việc khó khăn khi chúng ta có thể khi chúng ta thử cái phục hồi của chúng ta thì nó sát khít, nhưng mà cái lớp bon nó dày, khi chúng ta chiếu đèn thì nó khiến cho cái phục hình của chúng ta không còn sát khít nữa khi chúng ta đặt cái xi măng. Và do đó thì cái kỹ thuật này thì giúp, tức là cái khả năng tự trùng hợp của bon khi tiếp xúc với xi măng thì giúp chúng ta là có thể dàn mỏng cái lớp bon hơn, và cả xi măng và bon thì có thể cùng trùng hợp, giống như là lưỡng trùng hợp vậy. We move to the second question. Here the doctor asks, according to my information, Kerr Gắn also have NX3 LiQ resin cement. Between NX3 and Maxam Eli Chroma, which one should we should choose when we need to cement thin veneer? Because LiQ resin cement is believed that it is better at color stability than dual Q cement after a long time of using. So this question is about the color stability of LiQ and dual Q cement. So which one, when we should choose the LiQ or dual Q? With the Maxim system of cements, whether it's the Chroma or the Maxim Elite, you don't have to worry about color stability over time. It does not have a tertiary amine like other dual cure cements on the market. It is incredibly color stable. That's an excellent question. A lot of times, with your light cure only cements, it does not have the catalyst, so you're not going to have a change in color. With most dual cure cements, you're going to have a tertiary amine. You will not have a color shift over time with the Maxim Elite Chroma or the Maxim Elite Universal. So it's going to be very color stable like the NX3. The only time I would use NX3 over Maxim Elite Chroma is if I specifically have to make a shade change or a shade shift. This does come in different shades, but NX3 has more options. But the number one reason when I use NX3 instead of Maxim Elite Chroma or Maxim Elite Universal is if I have several teeth that I'm doing all at one time, and I need I don't want something setting. I want to control the set time. I typically will cement 6 units or less with Maxim Elite Chroma. The most I've ever done with Maxim Elite Chroma was 12. That was in 2 different stages. However, I have cemented up to 10 veneers at the same time with Maxim Elite Chroma. So thì bác sĩ đã trả lời câu hỏi này là cái điều chúng ta lo lắng là về cái việc là cái màu của cái xi măng lưỡng trùng hợp thì nó không bền so với cả cái màu của xi măng được trùng hợp bằng quang trùng hợp, là bởi vì cái lý do là với cái xi măng lưỡng trùng hợp thì chúng ta thường là có những cái thế hệ xi măng khác thì họ thường sẽ có cái chất khởi phát trùng hợp với cái loại lưỡng trùng hợp là các cái amin bậc 3, và các cái amin bậc 3 này thì sẽ có xu hướng nếu mà nó còn dư lại thì nó sẽ đổi màu theo thời gian. Do đó tuy nhiên thì ở cái loại xi măng Maxim Eli Chroma này thì nó không sử dụng cái chất khởi phát là các cái amin bậc 3 đó, cho nên là chúng ta không phải quá bận tâm về cái việc là cái yếu tố đó nó gây đổi màu cho cái xi măng. Và cái lý do thứ hai, những cái lý do mà bác sĩ Miller lựa chọn cái NX3 so với cả cái Maxim Eli thì nó sẽ khi bác sĩ muốn gắn rất là nhiều răng cùng một lúc, và bởi vì là bác sĩ không muốn những cái xi măng đó trùng hợp trong khi gắn, thì bác sĩ sẽ sử dụng cái loại xi măng là quang trùng hợp. Và bác sĩ cũng chia sẻ thêm là trong những cái trường hợp mà khi bác sĩ gắn 12 răng chẳng hạn, những cái trường hợp mà 6 răng ít hơn thì ông luôn sử dụng cái loại là Maxim Elite. Và trong những cái trường hợp mà gắn 12 răng thì ông sẽ chia thành 2 giai đoạn. Chỉ những cái trường hợp ví dụ như là ở giữa những 2 trường hợp đó khoảng 10 răng thì
thì có thể ông sẽ sử dụng cái xi măng quang trùng hợp. So we move to the third question. The third question is about the following time. He asks about what is the longest time of following up in your case. In your cases. My longest time following up on this probably be about 5 years. My longer cases are 15 years old, but I wasn't using the cement at that time. So it's been about 5 years and I've had no issues. Thì với cái loại xi măng mà thầy đang sử dụng thì thầy theo dõi cái ca lâu nhất là 5 năm. Thì thầy có những ca mà đã theo dõi khoảng 15 năm rồi. Tuy nhiên thì những cái thời điểm đó thì cái xi măng nó chưa hoàn thiện. He also asked in the point of view of dentists that don't representation for any company. So which kind of veneer cement would you choose? Could you ask that again? I'm sorry, I don't know that I understand the question. So he asks about if not based on any brand interesting, what is your criteria for choosing the veneer cement? So my criteria, regardless of brand, is going to be the color stability, workflow, and handling characteristics. Right, bond strengths are going to be important. That's very critical. I was already using these materials before I started lecturing on them. And because I get to test a lot of different materials through the Dillon Advisor and different manufacturers, I still love the results I get with the Kerr products. So I choose to use them independently. My 3 cements I keep in the office, I keep a resin modified glass atomer. I keep Maximally Chroma Universal and NX3. And those are the only cements I use. And I've used, years ago, I used others, but I switched. I've used Cleaver Universal, I've used Cleaver Veneer, I've used Ivoclar's Multi-Link. I use their VeriLink veneer system, the 3M's veneer system. I've used Reliax, Unisim, GC Linkase. I've used a lot of different ones, and I use the Kerr products because I get outstanding results. I don't have to redo the cases. I don't get complications afterwards, and they're easy, much more simplified workflow. Thì em có sửa cái câu hỏi này của bác sĩ một chút, tức là em đã hỏi là thầy Miller về tức là cái tiêu chuẩn để lựa chọn cái xi măng gắn của thầy là gì. Thì thầy có trả lời là thầy đã sử dụng những cái xi măng của các hãng khác rồi. Thì quan điểm thầy là thầy sẽ không lựa chọn trên bất cứ một cái brand cụ thể nào cả, mà ta sẽ dựa trên những cái quan điểm bằng chứng về cái sự ổn định màu sắc này, cái khả năng thao tác của vật liệu, cũng như là cái sự đơn giản của quy trình như là thầy đã giải thích ở trong cái bài trình bày ạ. Thì hiện nay thì thầy bảo là thầy có chia sẻ là có 3 cái loại chất gắn mà thầy vẫn đang sử dụng, tức là thầy ở phòng khám. Đó là thứ nhất là cái GIC có gia cố nhựa, tức là RMGI. Loại thứ hai là Maxim Eli Chroma, và loại thứ ba là NX3, tức là NX3, loại chất gắn quang trùng hợp của Kerr. Thì thầy đánh giá là cái chất gắn này thì nó có cái quy trình làm việc là đơn giản nhất. Đấy là cái lý do, và cái kết quả đạt được thì thầy thấy theo dõi trong một thời gian thì nó không có những cái biến chứng. Do đó là thầy quyết định là lựa chọn cái loại chất gắn này. The third question is about using the Optibond Universal to replace the sealant after you do the cementation protocol. Is that better than using the separate sealant?
So after we've cemented, are we talking about adding OptiBond Universal around the margin to seal it? Is that the question? Yeah. I don't, and I don't really recommend it. I think if you want to seal the oxygen inhibition layer, what I would do is initially clean up the bulk of your cement. Then I would apply a water-soluble glycerin. You can buy it, I buy mine at the drugstore. It's just simple, any water-soluble glycerin. Paint that over it, then do your full cure. And So then you don't polish and use OptiBond Universal for seal the margin? Well, I use OptiBond Universal when I cement. Yeah. So I prepare the tooth if it's a total etch technique indication, if it's on enamel, or if it's on dentin, I apply OptiBond Universal. Sometimes I light cure, sometimes I don't. And then I cement with the Maximilique Chroma. But after I've cemented, I do not put an additional layer of OptiBond. It's not necessary. And you saw the marginal seal that I got. Thì bác sĩ đặt câu hỏi này có hơi hiểu nhầm một chút về cái ứng dụng của cái OptiBond Universal. Thì trong cái bài trình bày thì thầy không có sử dụng cái OptiBond Universal này để đóng cái phần để che phủ cái phần rìa của phục hình sau khi gắn, mà thầy sẽ tiến hành là chỉ sử dụng cái glycerin giống như là cái bước quy trình gắn veneer tiêu chuẩn để chúng ta có thể loại bỏ cái lớp ức chế oxy ở trên cái bề mặt của chất gắn. Và thầy thì chiếu đèn lại một lần nữa. Thầy không có dùng cái OptiBond Universal này để che phủ cái rìa của phục hồi. Và có một cái câu hỏi thứ hai của bác sĩ là việc chiếu đèn hay không chiếu đèn. Thì cái việc mà không chiếu đèn thì nó sẽ giúp cho cái việc chúng ta đặt cái phục hồi lên trên răng được sát khít hơn, do là nó có cái khả năng dàn mỏng của vật liệu bond ấy. Còn nếu mà chúng ta chiếu đèn trước, chúng ta có nguy cơ là cái vật liệu bond đó chúng ta quá dày, thì chúng ta có thể khiến cho cái việc là chúng ta đặt cái phục hình lên, cái veneer lên, nó không sát khít như khi chúng ta thử cái phục hình. Dr. Vu, I'd like to add that all the cases I showed today, the steps that I used, I did not add a glycerin layer final curing. Those were literally just, doing the cement technique and cleaning up the cement. And we have excellent sealing of the margin. So none of those had any additional steps to them. Và thầy cũng bổ sung thêm là tất cả những cái ca mà thầy show trong cái bài thuyết trình ngày hôm nay ấy, thầy thậm chí là thầy không sử dụng cái glycerin để chiếu lại, để loại bỏ cái lớp oxy hóa, bởi vì bản thân cái vật liệu, cái chất gắn đó thì nó đã có cái khả năng tự trùng hợp rồi, và nó cho cái việc nó cho cái khả năng lấp đầy những cái phần khe kẽ ở cái vùng phục hình tiếp xúc với răng rất là tốt. Nên là thầy cũng không có sử dụng cả glycerin ở trong các cái trường hợp mà thầy đã trình bày trong ngày hôm nay. The next question is about how can we etching and bonding in case of tooth that have lost the mineralization, like in case you don't have enamel? Okay, good question. So if we don't have enamel, then I typically just use OptiBond Universal and Maximilique Chroma Universal. If you are purely bonding to dentin, then you're not really doing a veneer per se. If you don't have any enamel, you should be doing more of make sure even if it's sort of like a veneer, make sure it has plenty of mechanical retention with it too. A lot of times in those situations, you're going to be doing a crown preparation if there's missing enamel. Thì đây có giải thích là đây là một cái lý do mà chúng ta cần phải đánh giá cái việc chúng ta thiết kế cái sửa soạn như thế nào. Thì trong những cái trường hợp mà có thể là răng không đủ cái men răng, những trường hợp mà khiếm khuyết bẩm sinh, thiếu men, thì gần như trong những trường hợp đó chúng ta sẽ phải làm những cái phục hồi dạng chụp. Còn khi mà chúng ta đã làm veneer thì chúng ta sẽ phải đảm bảo là cái phục hồi của chúng ta nó nằm tối đa ở trên men răng, và nó có những cái thiết kế để lưu giữ được bằng cả hình thức cơ học lẫn cả hóa học.
Next question about the isolation. In your opinion, the moisture control, does the moisture control affect to the bond strength and color stability? Because in one of your case, you don't use the rubber dam. So how the moisture control and affect the bond strength and color stability? Good question. So I don't use a rubber dam to deliver my cases. It would be, to me, it gets in my way, and I would be worried about being able to position my veneers correctly. And I don't have a facial orientation when the rubber dam's in place. I do use a rubber dam all the time for root canals and for some other restorative procedures. But the way I achieve proper moisture isolation is I use Kerr's Take One retraction paste. Not only does it provide hemostasis, but it dries the gingival crevicular fluid from the sulcus of the gum tissue. So I use that, and that is that's a game changer for me. All the cases I showed, none of them have been delivered under rubber dam. In fact, I don't deliver veneers under rubber dam. I may use a retraction system like an Optigate, but I don't use a rubber dam for those. So moisture control is critical for the bond strength. It's not going to change the color of the cement. It's not going to cause the cement to change color by itself. But what it does is if you have an inadequate seal, it will allow bacteria penetration, which will change the color of the cement. And that will cause discoloration because you have micro leakage and staining. But it's mostly going to cause a poor bond. So your veneer is going to come off. It's going to get leakage underneath. It won't be sealed. But no, I have not found that I have needed to do any of my veneer cases under rubber dam for the cementation. And like I said, I graduated dental school in 2007, so 14 and a half years ago. And I did several cases in the Rosenthal Institute. I still keep in touch in particular with one of those patients. And that case is over 15 years old at this point. So you even don't use a rubber dam in case of deep margin on the when the margin is on the gingiva, is under the gingiva? Yeah, I don't. I find it very difficult to get the proper isolation with a rubber dam. It's usually going to be in my way. So a couple of considerations: if it's a really deep margin, I may not want to do a veneer in that situation. We may need to, or if we are, maybe we need to consider crown lengthening. So we may need to do either hard tissue crown lengthening with the bone and the gum tissue, or just the gum tissue. So I'm more so going to do a recommend crown lengthening procedure so that I can then have proper access to my margin and seal it. Not only is it important for the cementation, it's also important for the long-term success of the restoration because the patient has to be able to clean it. If it's an unhygienic margin, no matter what you do, it won't last. The patient won't be able to take care of it. So I talk to the patient, if we know we're going to have a deep margin, then we need to do some sort of crown lengthening so that we can then have a hygienic restoration for long-term success. So this also based on, it depends on the quality of the margin of preparation, right? Yes. Yes. Thì thầy có trả lời cái câu hỏi của bác sĩ là cái việc mà đổi màu ở những cái trường hợp mà bác sĩ đề cập đấy thì cái câu hỏi của bác sĩ là về cái kiểm soát độ ẩm, thì thầy có bảo là trong những cái trường hợp mà thầy làm thì thầy không có sử dụng rubber dam. Tuy nhiên thì thầy sẽ phải kiểm soát cái việc cách ly bằng cách là thầy sẽ sử dụng những cái như pết con lợn của Kerr, thì họ có cái pết con lợn để có thể những cái bột dạng bột thì có thể giúp là cái việc là làm co cái lợi xuống để bộc lộ cái phần đường viền phục hồi.
và cái khả năng nhiễm màu thì nó không có bị ảnh hưởng là do việc chúng ta là có sử dụng rubber dam hay không, mà việc chúng ta cách ly như thế nào. Và trong những cái trường hợp đó ấy, thì thông thường thì nó sẽ gọi là micro leakage, nghĩa là nó bị hở rìa của phục hồi do là nó có độ ẩm khi chúng ta gắn phục hồi. Và những cái trường hợp đó thì nó có thể gây ra cái việc là bong. Thường thì nó sẽ gây sau một thời gian nó có thể gây bong cái phục hình. Thì quan điểm thầy là thầy cũng không có sử dụng rubber dam ở trong những cái trường hợp mà thầy làm veneer. Những cái trường hợp mà đường hoàn tất mà quá sâu thì thầy sẽ chủ động có thể là mình sẽ làm dài thân răng lâm sàng, hoặc là đưa những cái tìm cách nào đó để đưa được cái đường hoàn tất lên trên cao. Và trong những cái trường hợp mà bắt buộc đường hoàn tất phải sâu thì thầy sẽ dặn dò bệnh nhân rất là kỹ về cái việc vệ sinh, và khi đó thì nó sẽ là trách nhiệm của bệnh nhân khi bệnh nhân tiến hành vệ sinh. Và chủ yếu là cái việc là chúng ta kiểm soát được khi chúng ta lấy dấu, chúng ta gắn phục hồi, chúng ta có bộc lộ được cái đường hoàn tất để chúng ta gắn phục hình một cách chính xác nhất hay không. The next question is about if we bond the bracket directly on the veneers after when we do the orthodontic treatment, then do we need to redo the restoration after we complete the orthodontic treatment, or do we have any other ways to return the original surface of the veneer? It's a great question. I usually coordinate my cases with the orthodontist before we start, and we'll talk about material selection. Most of the time, I'll do a composite veneer in that situation, so they can get a better bond to the veneer, and then I can better polish and contour the veneer afterwards. If though we're doing ceramic, they can still bond to the ceramic, and there are certain orthodontic cements they can use that will just peel off the ceramic, so it's not going to damage it. However, I do have that discussion with the patient beforehand, and we talk about options. Ceramic is going to be a lot better looking long term, and it's going to be more durable. So we may have to do ceramic, and nowadays with clear aligners, you can kind of get away without having to do a bracket on those teeth. So they may do clear aligner therapy instead. If they have to do traditional braces, you can still bond to that ceramic without having to damage it. But I would, and if it's going to be brackets and wires, I would more lean on doing a composite veneer for better bondability and better repairability. So you usually bond the bracket or the to the composite veneer, right? Yes, I do have some that they have a bonded bracket to ceramic. The orthodontist just has to use a very specific cement that won't damage the porcelain. Thì thầy bảo là những cái ca của thầy thì thường là nếu mà thầy đã xác định là sẽ có làm những cái chỉnh nha, thì thầy sẽ chủ động là mình sẽ làm những cái veneer bằng composite trước. Thì khi đó thì với cái veneer bằng composite thì chúng ta sẽ rất là dễ đánh bóng lại cái bề mặt của veneer. Còn trong những cái trường hợp mà bắt buộc mà chúng ta bệnh nhân đã có những cái veneer bằng sứ rồi, thì thầy sẽ phải lựa chọn những cái vật liệu mà không làm, tức là khi mà chúng ta xử lý, chúng ta sẽ không làm ảnh hưởng quá nhiều những cái chất gắn, mà nó không làm ảnh hưởng thay đổi bề mặt quá nhiều cho cái bề mặt sứ của veneer. The next question is about the preparation, the type of preparation on the marginal area. It is a feather edge, or like the vertical preparation, or the horizontal preparation of the shoulder. So in my prepless or minimal prep veneers, I don't do a margin. We're just smoothing and polishing. I'll use OptiDiscs. I love the Kerr OptiDiscs. They're nice and flexible, and they don't stuff the tooth. I'll use those, and I'll use some really fine polishing
carbides or diamonds. But on a traditional veneer preparation, I'm going to use a very thin chamfer, a very thin rounded chamfer. Thầy trả lời là như trong những cái trường hợp của thầy thì veneer thì không bao giờ chúng ta làm bờ vai được. Thì thầy ưu tiên những cái sửa soạn tối thiểu, tức là thường chúng ta sẽ làm bờ, có thể là bờ xuôi. Tức là thầy chỉ đơn giản là thầy đánh bóng. Trong những cái trường hợp mà chúng ta thêm vào ấy, thì chúng ta chỉ cần đánh bóng cái, hoặc là veneer không sửa soạn, thầy chỉ đánh bóng lại cái bề mặt răng hay là loại bỏ những cái phần mamelon ở phần rìa cắn thôi. Còn thông thường thì những cái sửa soạn mà thầy đường hoàn tất mà thầy ưu tiên sử dụng thì nó sẽ là đường hoàn tất bờ cong, nhưng mà bờ cong rất là nhẹ và sử dụng cái mũi tròn, đầu tròn. The next question about the case of the female patient that have 4 veneers. He asked why you don't use the gingivoplasty before then we do the veneers, or if it's a choice of the patient. Which case in particular was it? He don't mention it because okay. We have many cases. Yeah, I use it pretty much all the time. I just didn't show the photo of it, but pretty much, I use it regularly. So when I'm taking my impressions, I always use it. When I take off the temporaries, I always use it. I like it because we're not damaging or displacing the gum tissue. It doesn't leave a color to the gum tissue like the way 3Ms does. And I get one of the best things, my favorite thing about it is that I get prolonged, sustained hemostasis and tissue isolation. So you can rinse and dry with a lot of water spray. You can acid etch, you can use your bonding agent and not trigger bleeding again. So I use it pretty much almost every case. Pretty much, actually, especially for multi-units, I find that I'm always using it. So if we need to do the gingivoplasty, you will do it before the treatment of veneer, right? Typically, because you want to have a predictable gum contour and zenith to set your margin at. In rare times, if the patient, some patients won't do it. And sometimes I'll do it at the end if I'm just kind of shaping things up. We know our margin's established and maybe they have like a curvature, like a wave to their gum tissue. With veneers, I do it at the time of preparation. There have been some times where I've gone back and done it after, but primarily it's always before. And I'll use a soft tissue laser. Thì thường thầy sẽ sử dụng cái laser, tức là thầy sẽ không làm ngay trước khi thầy làm veneer, bởi vì là nó sẽ khiến cho cái việc cách ly rất là khó. Thì thầy bảo là thầy sẽ ưu tiên làm thường thì trong những cái trường hợp đó là do bệnh nhân cũng không có muốn sử dụng làm những cái phẫu thuật đó. Thì thường thì thầy có thể, nếu mà trong những cái trường hợp mà cần thiết phải điều chỉnh cái đường viền lợi thì thầy sẽ tiến hành nó sau khi thầy gắn veneer. The next question is about the selective etching protocol. The doctor asked why can't we etch on the dentin? So selective etch, we're going to, let me back up. The history of bonding agents and bonding techniques, we started with total etch, separate systems for our etch, our primer, and our bond. Then those steps started to become consolidated. We had great bonding strengths, and it was our gold standard with 4th and 5th generation bonding. However, it's very technique sensitive, and it can cause a lot of post-op sensitivity. The reason we do selective etch is we get the best etching of enamel with phosphoric acid, but it can over etch and collapse the dentin tubules, and that will decrease our bond strength and increase our post-op sensitivity.
So we use phosphoric acid etch on the enamel, and then I just use the universal Optibond Universal on the dentin to provide my etching, priming, and bonding of the dentinal tubule. The cool thing and what I love about the Optibond Universal system is it doesn't matter if you use a total etch technique, a selective etch technique, or a self-etch technique. So if your phosphoric acid does get on the dentin, you don't need to worry about it. It's okay. The Optibond system will re-wet and rehydrate those dentin tubules, and because it's hydrophilic, it will chase down deep into the dentin, creating a really strong bond. And then once it's cured, it creates a hydrophobic layer that gives you optimum bond strength to the resin composite or resin cement you're going to be placing. Thì thầy có giải thích là trước đây thì nó là cái câu chuyện của lịch sử rồi, tức là trước đây thì chúng ta bắt đầu với cái kỹ thuật là total etch, sau đó thì tức là soi mòn toàn bộ ấy. Sau đó thì tuy nhiên thì nó có một cái vấn đề của cái kỹ thuật total etch là nếu mà chúng ta etching quá mức lên ngà răng thì nó có thể gây sập các cái cấu trúc collagen, dẫn tới là việc là các cái tức là cái việc nhựa của chúng ta không thể xâm nhập được vào cái vùng ngà để tạo ra các cái đuôi nhựa. Thì do đó là sau đó thì người ta sẽ chuyển sang cái kỹ thuật là selective etching, nghĩa là chúng ta chỉ cần cái việc soi mòn của chúng ta trên men răng thôi. Và bởi vì là những cái chất gắn bây giờ, cái lớp chất bond bây giờ thì nó đều có cái tính ưa nước, tức là bond của Kerr hiện nay thì nó có tính ưa nước, nên là nó có thể thấm được sâu vào trong các cái ống ngà để nó tạo ra cái lực dán dính tốt. Và do đó thì chúng ta cũng không cần thiết phải bond lên trên ngà răng. Ở trong cái slide thầy cũng có trình bày là cái việc mà chúng ta sử dụng total etch trên cả ngà răng ấy, thì nó có thể gây ra cái nguy cơ là khi mà cái đuôi nhựa chúng ta nó không chui được vào trong các cái ống ngà thì nó có thể gây đến những cái vùng hở, dẫn tới là sẽ tăng cái nguy cơ nhạy cảm sau khi điều trị. The next question about she asked about why the veneers in the premolar area it's very easy to fall out, to get debond. That's a good question. That comes down to preparation design. So you have to look at in the occlusion. You have to look at their occlusion. How are they biting? So in some of my cases, a lot of premolars will have fillings, and so if they have a filling, then when I prepare my veneer, I prepare a veneer preparation, but I come over that buccal cusp and I do an onlay. So it's a veneer onlay. And then you have to look at where is your occlusion. And you have to either have it totally on the ceramic or totally on enamel. If the tooth does not have a filling in it or doesn't have decay, then I only prepare the facial. I may wrap over just a little bit on that occlusal cusp tip, but it's predominantly on the facial. Therefore, the occlusion is protected on the enamel. Proper isolation is key. Using a strong cement and bonding technique is critical. I haven't had that to be an issue at all. And I have a lot of cases that I've done several years ago. It really comes down to having a good prep design and understanding your occlusion. Thì thầy giải thích là cái vị trí răng số 5 này thì chúng ta sẽ cần phải quan tâm hai cái yếu tố. Thứ nhất là ở cái vị trí đó thì bệnh nhân có những cái phục hồi cũ nào không? Bởi vì là cái vị trí này thì thường chúng ta sẽ dẫn tới cái việc là bệnh nhân sẽ có hướng dẫn ở cái vị trí này. Do đó thì nếu mà chúng ta bản thân cái cùi răng chúng ta có những cái phục hồi cũ hay là những cái yếu tố không thuận lợi để dán dính thì nó rất là dễ bị sút. Thứ hai nữa là ở cái vị trí này là cái vị trí mà chúng ta như thầy đã nói là có những cái nguy cơ về cái hướng dẫn, nên chúng ta cần phải lưu ý với cái khớp cắn của bệnh nhân. Thế là có hai cái lý do mà chúng ta cần phải lưu ý ở cái vùng răng số 5 này. Thứ nhất là cái thiết kế của cái veneer.
Nếu những trường hợp đó thì chúng ta cần thiết phải tăng những cái lưu giữ về cơ học hơn. Thứ hai nữa là chúng ta lưu ý về cái vấn đề về khớp cắn. Và cuối cùng là chúng ta phải lưu ý về cái quy trình dán của chúng ta. Chúng ta đảm bảo cái quy trình dán chính xác thì nó sẽ không bị cái hiện tượng là bị bong sút ở cái răng số 5. The next question is very I think it's very hard to answer because she wants to know how the OptiBond works. It based on mechanical or chemical, and also the ingredients of the OptiBond. I think it's, so I do have a whole lecture on that. That's a whole separate discussion. I could probably spend an hour answering this question, or 30 minutes at least. But the basics are, it has a ternary solvent system to wipe away the smear layer and to give you a deep resin penetration. To open those tubules up, you can do it in a dry bonding process or a wet bonding technique. So it can rehydrate, and it's got excellent wettability. It's hydrophilic with its the chemistry, and I have slides that show the different chemistries, but you have these cross-linked polymers, and you're going to have your GPDM proprietary system that allows for wiping away the smear layer, giving the hydrophilic aspect to the bond to chase down into the dentin tubules and in the enamel. And then once it's cured, it leaves a cross-linked polymer layer that is hydrophilic. And that's how you're going to get a proper bond to your resin composites, your resin cement. So the ingredients are proprietary GPDM. I off the top of my head, I can't even pronounce that correctly. So the chemical name, so I'm not going to try. But you have that GPDM system with the ternary solvent system, and that together gives you a very stable bond, because you're going to, like I said, it's hydrophilic when it needs to be, when it's bonding against the tooth side, and then it's going to be hydrophobic when it's bonding to the substrate side. Thì thầy, cái câu hỏi này của bác sĩ thì có vẻ nó rất là rộng. Thầy bảo là thầy cũng trong cái thời gian của cái webinar này thầy cũng không thể trả lời được cái câu hỏi này một cách là cụ thể. Thì chúng ta cái này thì có thể là bác sĩ sẽ tìm hiểu sâu hơn ở trên cái trang của Kerr ạ, thì nó sẽ có cái tài liệu rõ ràng hơn về cái thành phần của bond, thì trên đó có cái tài liệu về cái thành phần của bond này. Thì thầy chỉ có lưu ý chúng ta là bởi vì là nó có cái thành phần là dán, tức là nó có tính chất axit, và cả những cái thành phần dán của cái bond thông thường. Do đó là chúng ta có thể áp dụng được cả những cái phương pháp là dry bond hay là wet bond cho cái dòng OptiBond này. Thì bác sĩ có thể sẽ tìm hiểu kỹ hơn về cái thành phần ở trên cái thông tin của trang chủ của hãng ấy, thì nó sẽ có cái thông tin cụ thể hơn. The next question about zirconia bonding, doing the adhesive with zirconia restoration. He asked that because we cannot use the acid to etch the zirconia, so do we need to really need to use the sandblasting to increase the bond strength with zirconia, or do we need the sandblasting with zirconia, or we don't need to do it with Maxam? And when we sandblasting it, does it reduce the bond strength? Good question, really good question. So I do bond my zirconia when I can, if the environment allows for that. My lab is already going to micro etch with a sandblaster the intaglio of the zirconia, so I don't do it again. You can actually cause damage to any substrate if you don't properly micro etch. You want to make sure you're using the right particle and the right particle size. So you want to have these. So typically you're going to use something that has like a silica particle. So therefore you can increase surface area and get better bondability to that silica, because zirconia itself doesn't really bond that well.
You definitely do not want to use a phosphoric acid in those situations because it's just like saliva contaminating it with the phosphate groups. So the way I bond my zirconia is it's already micro etched from the lab. I try it in, and then I'll use a cleaner like Ivoclean or Visco's Zirclean to clean the intaglio of the zirconia. I'll dry it, rinse and dry it, and then from on the tooth side, I'll either, from there, if on the tooth side, if it's retentive, it's a retentive prep design. All I do is use Maxim Elite Chroma. If I need to increase the added bond strength, I apply OptiBond Universal to my tooth. I sometimes light cure, most of the time I don't. I'll do a dark cure technique, and then I just insert my cement into the crown and then deliver it. So it's really quite easy to get a strong bond to the zirconia with simple steps chairside with using this system. Để trả lời câu hỏi này của bác sĩ thì thầy có bảo là đúng là trong những cái trường hợp thì thầy không có show là mình đã thổi cát. Tuy nhiên thì phần lớn các cái ca của thầy thì thầy đều có cái lab, thì họ sẽ giúp thầy cái việc là xử lý sẵn cái bề mặt của zirconia với cát rồi, và thầy sẽ không phải làm lại cái việc này ở trên lâm sàng nữa, do nó có thể làm hỏng thêm cái bề mặt của zirconia, thay đổi sự sát khít. Nhưng mà thầy vẫn có cái xử lý bề mặt zirconia bằng thổi cát, và thầy cũng chia sẻ thêm về cái quy trình mà thầy gắn cái phụ hình dán với zirconia. Thì đó là thầy chúng ta nhớ là zirconia thì tuyệt đối chúng ta sẽ không xử lý với axit phosphoric, bởi vì nó sẽ làm mất cái khả năng dán dính của zirconia. Thứ hai nữa là khi mà chúng ta trên lâm sàng thì chúng ta sẽ thử cái zirconia đó thì trên miệng trước, thì việc đó nó có thể gây nhiễm khuẩn tức là nước bọt của bệnh nhân có thể gây nhiễm khuẩn cái bề mặt dán của zirconia. Do đó thì thường sẽ phải xử lý lại cái bề mặt đó bằng những cái chất tẩy rửa chuyên dụng, tức là chất làm sạch chuyên dụng cho zirconia như là Ivoclean hay là Zclean. Thì sau đó thì khi chúng ta đã xử lý cái bề mặt zirconia làm sạch với các cái chất đó rồi, thì thầy sẽ tiến hành là thầy có thể là bôi một lớp OptiBond lên trên cái bề mặt zirconia đó. Sau đó với bề mặt răng thì thầy có thể là thầy sử dụng OptiBond hoặc là không. Và khi thầy dán với zirconia thì thầy cũng sẽ sử dụng cái chế độ là dark curing mode. Thì nó sẽ giúp cho việc, bởi vì là khi mà chiếu zirconia thường nó sẽ có cái tính opaque khá là nhiều, do đó thì nó sẽ ngăn cản cái việc của chúng ta trùng hợp hoàn toàn, nên thầy ưu tiên sử dụng cái chế độ là dark curing mode, không cần phải chiếu đèn. The next question is about in case patient have gingival recession, they have cervical resorption and sensitivity at the 1/3 cervical 1/3. Do we need to can we pass? Can we do we have to prepare these in this area? No, I try not to prepare onto the root. Sometimes you have to, but typically there's a couple different options we'll do. One is if they have adequate bone volume, we would recommend gum grafting first. Two, if they don't have adequate gum volume or bone volume, we may consider orthodontically extruding the teeth to bring the bone and the tissue with it, and then doing a reductive prep design. If they don't show that area, or they do and it doesn't bother them, then I'm not going to finish my veneer on the cementum. I'll just keep it to the enamel. Thì thầy có trả lời câu hỏi của bác sĩ là trong những cái trường hợp mà bệnh nhân có mòn cổ răng, hoặc là bệnh nhân có tụt lợi ấy, thì chúng ta sẽ phải ưu tiên là sử dụng cái kỹ thuật là che phủ chân răng trước. Nghĩa là chúng ta phải điều trị cái vấn đề tụt lợi đó
hoặc là chúng ta có thể là chúng ta làm giải thân răng lâm sàng, hoặc là chúng ta phải sử dụng chỉnh nha để chúng ta kéo cái phần đường hoàn tất ở vị trí đó lên. Chúng ta hạn chế, chúng ta đặt những cái đường hoàn tất lên trên cái vị trí răng mà bị tiêu cái cổ răng, do là chúng ta không kiểm soát được độ sát khít của phục hình, nên là chúng ta sẽ phải thực hiện các cái kỹ thuật kia trước khi chúng ta làm phục hồi cho những cái răng mà có tiêu cổ. The next question about how you treat the restoration surface. Is Maxim Elite have sealant ingredient or 10 MDP? So we don't have to apply the bond on the restoration. That's correct. That's correct. You do not have to apply bond. You do not have to apply a separate primer. If you want to apply a separate primer, you can. It's not necessary. It's an added step, but if it makes you feel better, it won't decrease the bond strength. But it has the same kind of technology as OptiBond built into the cement. Thì thầy cũng trả lời luôn cái tức là bác sĩ đã nói đúng, tức là cái Maxim Elite thì vì nó là xi măng tự dán dính nên là nó đã có bản thân trong cái xi măng này, nó đã có các cái thành phần để nó có thể tạo được cái lực dán với cả phục hình rồi, nên là cái việc là chúng ta có thể bôi bon lên bề mặt phục hình hay không thì nó sẽ không quá quan trọng, và nó sẽ phụ thuộc vào cái việc là cái sở thích của bác sĩ thôi. Nó cũng không, việc bôi bon thì nó không có làm giảm cái lực gắn. The next question he asked about when we have thickness like endocrown. Does affect the curing of Maxim Elite? So when we have a thick restoration, that's when I always want to use Maxim Elite, because I know I'm going to get total polymerization, even if my light can't reach it. So those are times where you always want to use a dual cure cement. However, the reason why I choose the Maxim Elite Chroma and Maxim Elite is because not only do I get a dual cure, it'll totally cure the bond as well, and it's going to be color stable because it does not have that tertiary amine. It's got the patented redox initiator system and that redox indicator. The redox indicator is your color shift, or your color change from that pink to clear, or that pink to whichever your desired shade, white or yellow. But the redox initiator system is a catalyst that is color stable. So you don't have to worry about a color shift, and you can completely be confident in that your bond is totally cured and your cement is totally cured, and that it will bond to tooth, metal, fiber, composite, ceramic, you name it. So it's going to bond to everything. Thì thầy cũng có trả lời luôn là cái này khá là rõ ràng, bởi vì là cái Maxim Elite thì nó có cả cái tính chất là lưỡng trùng hợp, cho nên là cái việc mà sử dụng Maxim Elite để gắn trong cái trường hợp mà với những cái phục hình có độ dày cao như là endocrown thì là hoàn toàn là cái chỉ định rất là phù hợp, bởi vì là cái bản thân cái chất gắn này thì nó có thể tự trùng hợp. Do đó thì đây là một cái chỉ định rất là tốt với cả Maxim Elite. The next question is about the ability of color masking of Maxim Elite Chroma. Can it be used in case of tetracycline teeth? It can be. With tetracycline teeth, it's very tricky. So this cement is inherently a little bit more translucent. Even in the other shades, it has a little bit more clarity to it, but it has built-in opacities. So the clear isn't really just clear. It's kind of like a frosted pearl.
And I really love it because it gives you a nice true color, but it gives it it's very vibrant. So it looks very natural. It doesn't look fake. I've used it in cases of tetracycline staining. The challenge with tetracycline staining is that the deeper you prepare, the darker the tooth gets. You have to prepare a little bit deeper on those in order to get enough thickness of porcelain to block it. No matter what cement system you use, if you don't have adequate porcelain thickness, it will always look kind of gray when you're doing veneers. So you have to remove more tooth structure, communicate that to the lab, take a lot of photos, take shades, and what the lab can do is build into their ceramic colors and opacifiers to block out that tetracycline stain. Thầy có trả lời cái câu mà của bác sĩ dành cho cái trường hợp mà răng bị nhiễm tetracycline nặng thì có dùng được cái chất gắn Maxim Elite này không? Thì thầy có trả lời là mặc dù là cái Maxim Elite này thì nó bản thân nó đã có cái khả năng để che màu rồi và cái màu sắc của nó thì tương đối là tự nhiên. Tuy nhiên thì cái việc che màu của cái phục hồi trên cái răng tetracycline ấy, thì nó không thể phụ thuộc hoàn toàn vào cái việc là chất rắn có che được màu hay không, mà nó phụ thuộc vào cái việc là chúng ta sẽ lựa chọn thiết kế của cái sửa soạn như thế nào. Vấn đề ở những ca mà răng bị nhiễm tetracycline là chúng ta càng mài cái men răng đi thì cái thành phần cái ngà răng của bệnh nhân nó càng tối màu. Do đó thì chúng ta phải khi này chúng ta phải trao đổi với labo rất là nhiều. Đó là chúng ta phải chụp rất là nhiều ảnh so màu này, chúng ta cần phải xác định được cái độ dày xứ lớn đủ cái độ dày xứ để có thể che được màu, chứ không phải chúng ta cứ mài nhiều cái mô răng thì là chúng ta sẽ đạt được cái việc che màu, mà này chúng ta sẽ phải trao đổi với labo về cái độ dày xứ mà chúng ta cần. Và cái việc mà che màu của xi măng thì nó không có cái tác dụng nhiều ở trên những cái trường hợp này, dù là cái hãng nào đi chăng nữa. The next question is, when do you use Maxim Elite and when do you choose Maxim Elite Chroma? Basically, they are the same. Yeah, they are the same. I always go for Maxim Elite Chroma because I'm with the color indicator, the color cleanup indicator. They handle the same. The outcome is the same. They look the same. They clean up the same. There's no difference. I prefer the Chroma because I like to know when it's time to clean up. Some dentists don't like the Chroma because, I don't know, I can't speak for that, but some people just don't want a color. But it doesn't affect the color of your restorations. It doesn't, they're identical. So you can pick either one. Kerr just wants you to have a variety. And, I think that, the Chroma is just my preference. Thì thầy có trả lời là về cơ bản thì hai cái chất gắn này thì nó giống nhau, và cái Maxim Elite Chroma thì nó chỉ là cái thế hệ sau của cái Maxim Elite thôi. Do đó là cái việc mà lựa chọn hai cái chất gắn này thì nó không có khác biệt gì cả. Cái này thì do là có những bác sĩ thì họ không thích cái màu hồng này thôi. Đơn giản lý do chỉ là họ không thích thôi. Chứ còn cái thầy thì 100% các ca thì thầy sẽ thích cái việc là lựa chọn cái Maxim Elite Chroma hơn, bởi vì nó có cái chất chỉ thị màu để chúng ta dễ dàng làm sạch hơn. The next question about the workflow of Maxim Elite. When we are burning veneers, in the workflow, they have they have the light cue. We have to light cue the bond after we apply to the tooth and air blow. So when we use light curing, when we don't use light curing, and light curing have any negative effect on the bonding? So it's your choice if you want to light cure or let the cement cure the bond. You definitely want to thin it. There's technically a somewhat
higher bond strength when you light cure a resin than if you let it self cure, but it may not be clinically significant. So even in the lab, if it tests a little higher, it may not impact the clinical outcome. So there's definitely no negative effect to light curing. And there's no real negative effect to the dark cure either. It's your choice. I've had success with both. If you are going to light cure, the only problem that you have to be aware of is that you have to make sure that all of your bonding agent is very thin. Now, OptiBond Universal is already very thin. But if, let's say you're using like a clear fill, or you're using Ivoclar adhes, or even Scotch Bond Universal, those are going to be much thicker, and you really have to thin those. Maximally Chroma will polymerize those bonding agents, even though it's not a Kerr bond. It will cure them. So you don't technically have to light cure if you're worried about film thickness. But if you prefer to light cure for that a little bit additional bonding strength that we may see statistically, but clinically it's not as relevant, you're welcome to light cure if you want. Thầy có trả lời là cái việc mà chiếu đèn sau khi mà thổi cái lớp bond trên răng ấy, thì một số nghiên cứu thì họ chỉ ra là nó có cái khả năng làm tăng cái lực dán hơn một chút, tuy nhiên thì nó không có khác biệt quá nhiều, bởi vì chúng ta đang dán dính ở trên men. Cái thứ hai nữa là cái vấn đề duy nhất của cái việc light cure là chúng ta phải quan tâm về cái độ dày của cái lớp bond ấy. Là nó có thể dẫn đến cái việc là chúng ta đặt cái phục hình nó không được sát khít. Và khi cái lớp bond nó đã trùng hợp, nó đã cứng một phần rồi, thì nó có thể khiến cho cái phục hình của chúng ta không sát khít được. Tuy nhiên thì bản thân cái OptiBond nó đã có khả năng dàn mỏng rất là tốt rồi. Do đó là cái việc là chúng ta có chiếu đèn hay không thì nó cũng không có ảnh hưởng đến cái vấn đề đặt cái phục hình, cái sát khít của phục hình lên trên răng. Cái này thì hoàn toàn sẽ là lựa chọn của bác sĩ. Với thầy thì thầy thấy nó không có sự khác biệt. Thầy đạt được cả cái thành công ở cả hai cái kỹ thuật đó, nó không có khác biệt. The next question about you have a case that also have a metal cast post on the abutment, and we also have a lot of discoloration of the abutment. So which color do we need to use in case we want to masking the color? Or do we need to use any specific color of the cement? So I just use the clear color, or the trans color. Like I said, it has a little bit of a frost to it. It does come in a white color, but in that situation, again, I'm having my ceramist block out those colors with the actual restorations, which is why we take pictures of the preparations and why we take a shade of each individual tooth preparation, so they know exactly what colors are on that tooth. So I just used trans in this, and on that case specifically, I just used the trans. Thầy có trả lời là cái việc mà chúng ta lựa chọn chất gắn ấy, thì nhắc lại một lần nữa là nó không quyết định đến cái việc là chúng ta che màu được cái phục hình hay không, bởi vì là cái việc mà chúng ta có che được màu hay không nó phụ thuộc phần lớn vào cái việc là cái độ dày hoặc là cái phục hồi xứ của chúng ta ấy, chứ nó không có phụ thuộc nhiều vào cái việc là chúng ta lựa chọn chất gắn. Trong những cái ca đó thì thầy chỉ dùng cái chất gắn là dạng màu trong suốt thôi, cho nên là cái để chúng ta che được cái màu thì nó sẽ phụ thuộc nhiều vào cái xử lý màu opaque của phục hồi. Mặc dù là cái chất gắn thì nó sẽ có một cái màu nó trắng một chút, cái màu thầy gọi là frosting ấy, thì nó hơi trắng một chút, và bản thân cả Maxim thì họ có cái màu white. Tuy nhiên thì cái màu sắc của cái xi-men thì nó không phải là cái mà chúng ta có thể sử dụng nó để chúng ta che màu, mà chúng ta sẽ lựa chọn, khi đó chúng ta sẽ phải phụ thuộc vào cái thiết kế sửa soạn. Nên đấy là lý do mà thầy chụp ảnh rất là kỹ từng cái cùi răng để chúng ta nhìn rõ được cái thiết kế sửa soạn trên từng cái răng. Khi đó là chúng ta đã phải xác định ngay từ đầu rồi.
The next question about the penetration of the resin. Do we need to use primer to increase the penetration of resin? No. No. It has built-in primers to it. Bản thân cái chất gắn lên nó đã có cái thành phần primer rồi nên chúng ta không cần sử dụng nữa. Có một số câu hỏi các bác sĩ thì nó khá là trùng lặp nên là em sẽ bỏ qua. Next question about the preparation designs. When we decide to use the crowd, so we don't have to use Optibond, right? With veneers, we need to use the Optibond. Yes, I mean, with veneers, you always want to do a total edge technique when you're on enamel. With a crown, if you have enough mechanical retention, you can only use Maxim if you Maxim Elite if you want to. If you want to have additional bond strength to your crown, then apply Optibond Universal. Thì thầy đồng ý ạ, tức là cái việc khi chúng ta dùng với cái mão xứ toàn bộ thì nó đã có lưu giữ cơ học nhiều rồi, chúng ta chỉ cần dùng cái Optibond thôi thì nó đã có đủ cái lực dán rồi. Còn với veneer thì chúng ta cần thêm lực dán, chúng ta sẽ sử dụng thêm Optibond. The next question about the when we air blow the tooth surface after etching, do we need to completely dry the surface or just 5 to 6 seconds of air blow is enough? I don't ever stick to just 5 seconds because sometimes you have to re-angle your airstream. If you're bonding to enamel, you can have it very dry because it's enamel. If you have dentin that's exposed, you want to leave the dentin a little moist, but Optibond Universal will re-wet over-dried dentin and enamel. So it's going to rehydrate that. So you don't have to worry about it too much, but typically speaking, you want to leave dentin a little moist. So that is wet bonding, right? Yes. Yes. Thì thầy trả lời là với cái men răng ấy, thì chúng ta có thể thổi bao nhiêu tùy thích. Bởi vì là men thì nó không có thành phần collagen nhiều, nên là chúng ta có thể thổi khô bao nhiêu tùy thích. Tuy nhiên thì với ngà răng thì thầy cũng chỉ thường là dùng cái quy trình này chỉ 5 đến 10 giây thôi. Và chúng ta sẽ phải thay đổi cái hướng thổi một chút để nó tránh nó làm sập cái mạng lưới collagen cũng như bác sĩ đã trả lời đã tự trả lời trong cái câu hỏi của mình rồi. Thì với cái ngà răng, nếu mà có ngà răng thì thầy sẽ chỉ thổi khoảng 5 đến 10 giây thôi, như là protocol trong cái hướng dẫn quy trình của hãng thôi. Câu hỏi tiếp theo có một bác sĩ trả lời thì em sẽ trả lời luôn, tức là bởi vì là Optibond nó có thể sử dụng luôn cả xử lý cái bề mặt xứ luôn ạ. Thì chúng ta có thể sử dụng Optibond để dán dính lên bề mặt xứ luôn. The next question about the endodontic treatment. If we have to do the endodontic treatment after we do the veneers, can it cause the discoloration of the veneers? It can, but it's not because of the cement. It's because the tooth structure underneath will get darker over time. And veneers are very thin porcelain. So when we make our ceramic restorations, we make it together in conjunction with the tooth color underneath to give us the overall outcome. So if that tooth darkens after endodontic treatment, you could always do internal whitening or internal bleaching to lighten it back up. Thì thầy bảo là nó có, tức là bởi vì là sau đổi thị tủy có thể nó sẽ có hiện tượng đổi màu. Tuy nhiên thì bởi vì là veneer thì nó làm khá là mỏng và nó sẽ bị ảnh hưởng bởi cái màu ở cái nền bên dưới, là màu ngà hay là màu men răng của bệnh nhân thì khá là nhiều. Do đó thì nhưng mà với những cái trường hợp mà chúng ta phải điều trị tủy sau veneer thì hoàn toàn là chúng ta có thể tiến hành là chúng ta tẩy trắng nội tủy để nó làm sáng cái màu nền ở bên dưới hơn. The next question about when we treat the ceramic surface with
like a dithyramine silicate with acid hydrofluoric 10%. When we have a white particle on the surface of the ceramic, how can we clean this white particle when we over etch the lithium silicate? So over etching is a problem when you're doing the hydrofluoric acid etching of ceramic and glass ceramics. So you have to be very careful. Different percent hydrofluoric acid will require different durations of application. So you have to make sure you're doing it exactly how it's indicated and for the appropriate amount of time. Some people will do an alcohol ultrasonic bath and steam clean their veneers to avoid any kind of particle contaminant. Personally, I have my laboratory do the etching of the veneers. You do not want to particle abrade it. That can damage it. And if you over etch, that can gnarl and create a disorganized pattern on the ceramic, so you get a poor bond. So what I do is I have my lab etch the veneers. And after trying in with glass ceramic, you can use phosphoric acid. To keep things simple for my staff and not confuse them on when we use phosphoric acid or not, I just use an appropriate ceramic cleaner. So you will etch the ceramic surface first, and then then we can try in the patient and then clean it with a proper solution, right? If the ceramic is already etched, like I get mine, then I try it in and then use a ceramic cleaner. But if you request your ceramic to not be etched and you try it in, all you have to do is use hydrofluoric acid, and you do not need to use an additional ceramic cleaner because the hydrofluoric acid is going to do that. Yeah. Thì thầy có trả lời là cái cách mà phòng tốt nhất là chúng ta sẽ phải sử dụng đúng cái nồng độ axit HF để xử lý cái bề mặt răng, cũng như là cái thời gian phù hợp để chúng ta không bị soi mòn quá mức cái phần sứ thủy tinh của chúng ta. Và trong những cái trường hợp của thầy ấy, thì thầy sẽ nếu trường hợp mà chúng ta đã ép trước rồi, sau đó chúng ta mới thử trên bề mặt răng của bệnh nhân, thì chúng ta sẽ cần phải có thể sử dụng cái acid phosphoric để chúng ta rửa lại, hoặc là chúng ta có những cái cách như là có những nhiều bác sĩ thì có thể dùng là ultrasonic, tức là cái dùng rửa bằng siêu âm, hoặc là chúng ta sẽ phải sử dụng những cái biện pháp cơ học để làm sạch, hoặc là chúng ta có thể soi mòn lại, tức là chúng ta sử dụng cái biện pháp cơ học để soi mòn lại cái bề mặt của sứ. Tuy nhiên là nếu mà trường hợp mà chúng ta ở trên miệng của bệnh nhân mà chúng ta chưa có ép sứ ấy, thì bởi vì khi mà chúng ta đặt lên trên miệng của bệnh nhân thì nó sẽ bị thâm nhiễm nước bọt, thì khi đó thì nếu chúng ta chưa có xử lý sứ như là thầy thì thường là thầy sẽ xử lý sứ trước, sau đó thì thầy sẽ xử lý lại bằng các cái dung dịch khác. Còn nếu mà chúng ta chưa có xử lý sứ mà chúng ta thử ngay lên trên miệng bệnh nhân thì chúng ta chỉ cần sử dụng HF là chúng ta đã có thể làm sạch được cái sứ đó rồi. Còn nếu mà như thầy đã có lab xử lý sẵn, etching sẵn cái bề mặt sứ rồi, thì sau đó thì sau khi thầy thử thì thầy sẽ tiến hành là làm sạch lại cái bề mặt sứ đó bằng các cái dung dịch chuyên dụng như là Zclean hoặc là Ivoclean của Ivocla, thì họ có những cái dung dịch để làm sạch lại cái bề mặt sứ. Dr. Vu, viscose zircline is also indicated for glass ceramics, even though it's called zircline, so they can use that to clean that as well. Yeah. Thì cái Zclean này nó cũng có thể sử dụng để, nó không chỉ là để vệ sinh zirconia mà nó cũng có thể sử dụng cho các cái sứ glass ceramic, sứ thủy tinh. What is the advantage of retracting paste in compare with the retracting cord? So with retraction paste, you can get displacement of the tissue without traumatizing it.
and it dries the fluid and the blood. With retraction cord, you can get more displacement of tissue. So sometimes you have to use the cord and then I'll put paste on top of that to get hemostasis and moisture control. With the cord, you do not get moisture control. You're just going to displace the tissue. Depending on if you have an astringent impregnated in the cord, sometimes that'll give you some hemostasis, but usually you're going to induce bleeding, you're going to induce fluid because it's going to become wet. Another issue with cord is when you go to cement, if that cord is in the way, it will prevent you from being able to cement your restoration properly, and it can get trapped under there. So if you use cord, make sure it's completely out of the way and the margin is completely exposed. Thầy có nói là cái ưu điểm của cái bột con níu so với cái chỉ con níu đó chính là với cái bột con níu thì chúng ta sẽ không phải tác động đến cái níu của bệnh nhân, do đó là nó sẽ giảm cái sang chấn hơn. Thứ hai là bắn cái bột con níu thì nó sẽ có cái tác dụng là sẽ thứ nhất là cầm máu, hay là thứ hai là làm khô cái rãnh lợi, thì giúp chúng ta là việc cắn phục hình nó tốt hơn. Còn cái chỉ con níu ấy, thì cái khả năng mà đẩy cái níu của chỉ con níu thì nó tốt hơn, cho nên là một số những trường hợp thì chúng ta phải kết hợp cả hai. Chúng ta sẽ dùng cái chỉ con níu trước, sau đó chúng ta sẽ sử dụng cái bột con níu để có tác dụng là cả co lợi như là cầm máu cũng như là làm khô cái dịch lợi. Cái chỉ con níu thì nó sẽ bị nhược điểm là khi nó sẽ bị ẩm, nó bị hút cái dịch từ rãnh lợi ra, nó sẽ có thể nó bị ẩm. Thứ hai nữa là trong những cái trường hợp mà đường hoàn tất hơi sâu một chút ấy, thì cái chỉ con níu này nó có thể vướng vào cái phần đường hoàn tất của chúng ta, sẽ dẫn đến là đường hoàn tất nó gây hở cái đường hoàn tất, hoặc là cái đường hoàn tất của cái xứ nó sẽ đè lên cái chỉ con níu này thay vì đè trên mô răng. Do đó là khi mà dùng chỉ con níu thì thầy dặn là chúng ta phải chú ý là chúng ta phải nhìn được hết những cái vị trí của chỉ con níu, nó làm sao cho nó cách xa cái phần đường hoàn tất của chúng ta. Câu tiếp theo của bác sĩ Hà này thì thầy cũng có trả lời trong bài giảng rồi, là hãng thì cũng đề xuất là chúng ta có thể sử dụng các loại bon khác thay vì là bon của Kerr. The next question about when you use laser to adjust the zenith, could that cause discoloration? Could that, between the tooth and the veneers? So it will expose the margin. So I'm sorry, specifically with what? You said that you will do the gingivoplasty a little bit after you cement the veneers, right? Just in case. Sometimes I'll do it after. Yeah, sometimes I'll do it after. Usually I do it before, but I have done it after. In certain times, you know, I use the Gemini diode soft tissue laser by Ultradent. I have not had any issues with discoloration of my cement or the restoration or the tooth because it's not a hard tissue laser. It's purely just a soft tissue. Now, if you're using a CO2 or an erbium gag laser, that may, you know, I have seen people use lasers to remove ceramic restorations that are bonded, like Emax. So I would be careful using a laser like that, but soft tissue laser, you should be fine. But I would check with your manufacturer. Thì thực ra thì cái câu này thầy trả lời nó hơi xa hơn so với câu hỏi bác sĩ một chút, tức là bác sĩ chẳng hỏi là về cái việc là chỉnh đường viền nếu sau khi gắn veneer thì có gây ra, tức là có thể theo em hiểu là nó có gây lộ cái đường hoàn tất không ấy, thì nó sẽ là phụ thuộc vào cái từng ca thôi, chứ nó cũng không phải là bởi vì chỉ những cái trường hợp mà ví dụ như là cái sau một thời gian cái lợi của bệnh nhân nó chùm quá mức thì lên cái veneer thì thầy mới cần điều chỉnh thôi, chứ cũng không phải trường hợp nào thầy cũng sẽ điều chỉnh cái đường viền lợi, nên là cái này nó cũng sẽ không có gây ra cái việc là thay đổi màu. Có thêm một số các câu hỏi khác của bác sĩ thì em thấy nó cũng khá là trùng. Em xin trả lời nốt một cái câu hỏi này nữa luôn, thì sau đó thì chúng ta sẽ có thể chắc là sẽ kết thúc cái phần trả lời câu hỏi. Trước khi thầy gắn mão thì có thể sử dụng dung dịch nào để làm sạch và sát khuẩn chúng không?
cần rửa lại với nước hay chỉ cần thổi khô dung dịch sát khuẩn? Em sẽ chuyển câu hỏi đến thầy. When you use Z-Clean or Ivoclean with the glass ceramic on zirconia restoration, do you need to wash again with water, or just dry the solution? You have to wash it, and it's water soluble. Yeah. I think there's 3 total ones on the market, and I can't remember if it's Ferrari who has a 3rd one. Some of them require you to scrub it. Some of them require you to just place it. But all of them just wash off with water, and then you'll dry it after that. Thì thầy trả lời là cái việc các cái dung dịch này chúng ta đều phải rửa sau khi mà chúng ta làm sạch, và cái việc sử dụng dung dịch sát khuẩn này thì nó sẽ có ảnh hưởng, nhưng mà nó sẽ là ảnh hưởng tích cực, tức là chúng ta sẽ loại bỏ những cái nhiễm khuẩn của cái bề mặt sứ khi chúng ta thử trên cái bề mặt răng. Thì khi chúng ta đặt cái sứ đó lên răng thì nó sẽ bị nhiễm khuẩn, nó bị thâm nhiễm bởi cái nước bọt của bệnh nhân, các cái protein hay các cái thành phần trong nước bọt. Do đó thì cái việc xử lý lại với những cái dung dịch này thì nó sẽ giúp làm sạch cái bề mặt, và chắc chắn nó sẽ làm tăng cái độ bền dán. So we have finished with all the questions. I think we have finished with all the questions because there are a lot of repeat. They have the same content. Chắc là bây giờ mình sẽ chuyển sang cái bước là bốc thăm ha. So I think we finish the Q&A session here. Okay. Yeah, thank you so much, Dr. Miller and Dr. Vũ. Dạ vâng ạ, em xin được cảm ơn tất cả những câu hỏi mà quý bác sĩ đã dành cho Dr. Miller ạ. Và để tìm ra được 3 câu hỏi trả lời hay nhất trong ngày hôm nay thì Dr. Miller sẽ cần ít phút để lựa chọn, thì quý bác sĩ có thể giúp em vui lòng chờ trong giây lát. Và trong khi đó thì ban tổ chức sẽ lựa chọn ra câu hỏi của mình để nhận được phần quà. Trong thời gian chờ đợi thì ban tổ chức cũng có tạo ra một cái khảo sát nho nhỏ về buổi webinar ngày hôm nay về những chủ đề mà quý bác sĩ quan tâm trong thời gian sắp tới. Thì quý bác sĩ có thể tham dự khảo sát để có thể đóng góp thêm những ý kiến giúp ban tổ chức có thể hoàn thiện hơn trong những lần làm webinar tiếp theo ạ. Slide này sẽ được trình chiếu trong vòng 2 phút và mình có thể quét mã QR code để tham dự, hoặc là mình có thể nhấn vào trong đường link ở trong khung chat mà ban tổ chức đã soạn sẵn cho quý bác sĩ ạ. Dạ vâng ạ. Thì để trong thời gian mình tìm ra được người chiến thắng ngày hôm nay thì quý bác sĩ vui lòng đợi giúp em giây lát nhé. Em xin cảm ơn ạ.